Con biết đấy, nhà này từ đời ông cố đến giờ chưa bao giờ thiếu cháu trai. Con mang 2 đứa con gái vào đây là con đang chôn sống dòng họ Hoàng đấy, Thẩm An à. Tiếng tách trà vỡ tan dưới chân tôi vang lên chát chúa, nhưng tôi không nghe thấy gì ngoài tiếng ù ù trong đầu. Tôi đứng đơ giữa phòng khách, 2 tay vẫn giữ nguyên tư thế bưng khay, dù khay trà đã rơi xuống từ lúc nào. Cổ họng tôi nghẹn cứng, không thể mở miệng, không thể hít thở. Móng tay tôi cắm sâu vào lòng bàn tay đến mức tôi cảm nhận được vị tanh của máu. Bà Hoàng vẫn ngồi đó trên chiếc ghế sofa màu kem, tay thản nhiên vuốt mép tách trà còn nguyên trên tay bà. Nụ cười trên môi bà vẫn dịu dàng, như thể bà vừa khen tôi nấu ăn ngon. Ánh mắt bà lạnh tanh, nhìn tôi như nhìn một món đồ đã cũ. Tôi vô thức đưa tay chạm vào bụng mình. 2 sinh linh nhỏ bé đang lớn lên từng ngày trong tôi. Tôi có thể cảm nhận được sự ấm áp nơi đó, dù chúng còn quá nhỏ để tôi cảm nhận từng cú đạp. Mắt tôi lướt quanh phòng khách này, nơi tôi đã lau chùi từng góc nhỏ suốt 3 năm qua. Trên kệ là tấm ảnh cưới, tôi cười rạng rỡ bên Hoàng Minh. Nụ cười đó giờ đây như đang nhạo báng chính tôi. Tôi không phải là người phụ nữ hoàn hảo, nhưng tôi đã bỏ công việc lương cao ở thành phố để về quê chăm sóc mẹ chồng khi bà đau ốm. Tôi đã thức khuya dậy sớm, nấu từng bữa ăn đúng khẩu vị của bà, chịu đựng những lời chê bai, con dâu thành phố không biết làm việc nhà mà không hề than vãn một lời. Tôi đã hy sinh cả sự nghiệp, cả tuổi trẻ, cả cuộc sống của mình để xây dựng mái nhà này. Vậy mà giờ đây, người phụ nữ tôi phục vụ như mẹ ruột lại nói rằng những đứa con của tôi, máu thịt của chính con trai bà, chỉ đáng bị vứt bỏ. Mẹ đã tìm hiểu rồi. Giọng bà Hoàng vẫn ngọt như đường. Con gái sinh ra chỉ biết ăn bám, lớn lên lấy chồng rồi theo nhà chồng. Nuôi làm gì cho tốn cơm tốn gạo. Mẹ thương con nên mới nói thẳng. Tôi lùi từng bước, lưng chạm vào tường lạnh. Nước mắt không thể rơi, chúng như đông cứng lại trong lồng ngực tôi, tạo thành một khối đá nặng trĩu. Tôi muốn hét lên, muốn chất vấn bà rằng bản thân bà cũng là phụ nữ, tại sao lại có thể nói ra những lời tàn nhẫn như vậy? Nhưng cổ họng tôi như bị ai bóp nghẹn, không thể thốt ra một âm thanh nào. Tiếng bước chân từ cầu thang vang xuống. Hoàng Minh bước vào phòng khách, thấy cảnh tượng trước mắt liền khựng lại. Ánh mắt anh nhìn tôi, rồi nhìn mẹ, rồi nhìn những mảnh vỡ dưới sàn. Anh cúi đầu xuống, không nói một lời nào. Bàn tay anh đưa lên xoa gáy, cái cử chỉ quen thuộc mỗi khi anh lo lắng, nhưng anh vẫn im lặng. Tôi chờ đợi. 1 giây, 2 giây, cả phút trôi qua trong im lặng đến nghẹt thở. Tôi nhìn chồng mình, người đàn ông tôi đã chọn làm bạn đời, người đã hứa sẽ bảo vệ tôi trước mọi sóng gió. Anh đứng đó, cúi đầu, như một đứa trẻ bị mắng. Không một lời bênh vực, không một cử chỉ an ủi. Bà Hoàng đứng dậy, bước về phía tôi. Bà đưa cho tôi một tờ giấy, phiếu hẹn khám phụ khoa từ bệnh viện tỉnh. Mẹ đã đặt lịch rồi, thứ Tư tuần sau, mẹ sẽ đưa con đi. Đừng nói với ai, kể cả chồng con. Tay tôi run bần bật khi cầm tờ giấy. Từng chữ trên phiếu hẹn như nhảy múa trước mắt tôi. Điện thoại tôi reo lên, màn hình hiện tên mẹ ruột. Mẹ tôi gọi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình nhưng không dám bắt máy. Vì tôi biết nếu nghe giọng mẹ, tôi sẽ vỡ òa. Tôi sẽ gục ngã ngay tại đây, trước mặt người phụ nữ đang muốn giết chết con tôi. Và rồi, điều gì đó trong tôi vỡ ra. Tôi bất ngờ cười. Một nụ cười lạnh lùng, xa lạ. Nụ cười mà chính tôi cũng chưa từng thấy trên gương mặt mình. Tôi cúi xuống, nhặt mảnh vỡ của chiếc tách trà. Chiếc tách mà bà Hoàng đã tặng tôi nhân dịp cưới, gọi là món quà gia truyền của dòng họ Hoàng. Mảnh sứ sắc bén cứa vào tay tôi, nhưng tôi không cảm thấy đau. Mẹ nói đúng, giọng tôi khàn đặc. Con gái thì không có giá trị. Tôi cầm mảnh vỡ, rạch một đường dài lên mu bàn tay mình. Máu đỏ tươi chảy xuống, nhỏ từng giọt lên nền gạch hoa trắng. Bà Hoàng đứng hình. Hoàng Minh há hốc miệng, mắt mở to kinh hoàng. Tôi nhặt phiếu hẹn khám từ dưới sàn, cầm chặt trên tay. Máu từ vết thương thấm vào tờ giấy, làm nhòe đi những dòng chữ in. Con sẽ đi, tôi nói, giọng bình tĩnh đến kỳ lạ. Nhưng con sẽ tự chọn ngày. Tôi bước lên lầu, báo lại 2 người đứng đó giữa phòng khách, giữa những mảnh vỡ và vũng máu. Từng bước chân tôi nặng nề trên cầu thang gỗ. Trong phòng ngủ, tôi đóng cửa lại, khóa chặt. Tôi mở điện thoại, tìm số của chị gái, bác sĩ Thẩm Linh. Ngón tay tôi lướt trên màn hình, run rẩy, nhưng tôi chưa bấm gọi. Tôi nhìn chiếc nhẫn cưới trên ngón áp út. Ánh kim loại lấp lánh dưới ánh đèn vàng. Tôi xoay nó quanh ngón tay 1 vòng, 2 vòng, rồi từ từ tháo ra, đặt trên bàn. Nó nằm đó, lạnh lẽo và cô đơn, như chính tôi lúc này.
Tôi mở ngăn kéo tủ, lấy ra một chiếc USB nhỏ màu đen. Ngón tay tôi còn dính máu, để lại vệt đỏ trên vỏ nhựa. Tôi cắm nó vào điện thoại, mở file ghi âm, toàn bộ cuộc nói chuyện vừa rồi. Từng lời, từng câu, từng sự tàn nhẫn của bà Hoàng đều được lưu lại rõ ràng. Tôi nhìn chiếc USB trong tay, rồi nhìn chiếc nhẫn cưới trên bàn, rồi nhìn vết máu trên mu bàn tay vẫn đang rỉ ra, và tôi thì thầm với chính mình, giọng nhỏ đến mức chỉ có tôi nghe thấy. Nếu phải chết, tôi sẽ kéo theo tất cả. Con dâu thành phố như mày thì biết gì mà giữ chồng. Tao đã bảo với thằng Minh hồi nó còn tán mày rồi. Con nhà nghèo, học giỏi cũng chỉ là cái bẫy để leo cao. Giờ mày có thai, tưởng mày nắm được cái chân mày à? Tao cho mày biết, cái thai đó mà không xử lý, tao sẽ cho mày biết thế nào là cuộc đời không lối thoát. Tôi đứng đơ giữa phòng khách, mắt mở to nhìn bà Hoàng. Bà vừa nói vừa cười, nụ cười ngọt ngào nhưng ánh mắt lạnh như dao. Hay tôi run, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay đến mức tưởng chừng da thịt rách toạc. Cổ họng tôi nghẹn lại, không thể thốt ra một âm thanh nào. Tôi lùi từng bước, lưng chạm vào tường, hơi thở đặc quánh từng nhịp đau đớn. Căn phòng khách nhà tôi, nơi tôi đã lau chùi mỗi sáng, nơi tôi đã cắm những bó hoa tươi mỗi tuần, nơi tôi đã phục vụ bà Hoàng từng bữa cơm, giờ đây như một cái lồng nhốt tôi. Đồng hồ treo tường tích tắc, mỗi tiếng như một nhát búa đập vào ngực. Tôi nhìn xuống tay mình, vết rạch từ đêm qua vẫn còn rỉ máu qua lớp băng gạc. Tôi đưa tay lên, vô thức chạm vào chiếc nhẫn cưới. Nhưng nó không còn ở đó nữa. Tôi đã tháo nó đêm qua, đặt trên bàn như một lời tuyên chiến với chính cuộc đời mình. Con không phải là người mẹ chồng tệ bạc. Nhưng tôi đã dừng lại vì tôi biết mình đang nói với bức tường. Bà Hoàng đã đi rồi, bỏ lại tôi với những lời nói như dao cứa. Tôi nhớ mình đã hy sinh tất cả, bỏ công việc lương cao ở thành phố, bỏ sự nghiệp đang lên, bỏ cả tuổi trẻ để về chăm sóc bà khi bà đau ốm. Tôi đã thức khuya, dậy sớm, nấu từng bữa ăn đúng khẩu vị, chịu đựng những lời chê bai mà không than vãn một lời. Vậy mà giờ đây, bà nói tôi là con nhà nghèo, dùng thai để leo cao. Tôi đứng đó giữa phòng khách trống trải, và tôi cảm nhận được sự vỡ vụn bên trong mình. Không phải sự sợ hãi, mà là nỗi đau không thể khóc thành tiếng. Tôi bước đến bàn, nơi chiếc điện thoại vẫn còn mở những tấm ảnh cưới. Tôi lướt ngón tay lên màn hình, dừng lại ở tấm ảnh Hoàng Minh và tôi. Anh ôm tôi từ phía sau, cả hai cười rạng rỡ dưới trời nắng. Tin nhắn cuối cùng anh gửi tôi 3 ngày trước. Anh thương em, ngủ ngon nhé. 3 ngày trước, anh còn gọi tôi là em yêu. Giờ đây, anh đứng nhìn mẹ anh sỉ nhục tôi mà không nói một lời. Tôi nhìn lên cầu thang, Hoàng Minh đã lên phòng từ lâu, đóng cửa, im lặng. Tôi muốn hét lên, muốn chạy lên hỏi anh rằng anh có còn là người đàn ông tôi từng yêu không? Nhưng tôi không làm vậy, tôi chỉ đứng đó giữa căn phòng khách lạnh lẽo và tôi cảm nhận được sự bất công của số phận mình, rõ ràng như vết máu trên băng gạc. Tôi không phải là người phụ nữ hoàn hảo, tôi đã từng ích kỷ, từng mơ về sự nghiệp riêng, từng nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ trở thành người vợ hy sinh tất cả cho gia đình chồng. Nhưng tôi đã chọn yêu Hoàng Minh, tôi đã chọn tin rằng tình yêu của chúng tôi đủ mạnh để vượt qua mọi khác biệt. Tôi đã chọn hy sinh, từng chút một, từng ngày một, để xây dựng mái nhà này. Và giờ đây, người phụ nữ tôi gọi là mẹ nói rằng tôi là kẻ cơ hội, rằng con tôi chỉ là công cụ để leo cao. Tôi ngồi xuống bàn, mở ngăn kéo, lấy ra chiếc USB nhỏ màu đen. Vệt máu khô trên vỏ nhựa vẫn còn đó. Tôi cắm nó vào laptop, mở file ghi âm, giọng bà Hoàng vang lên rõ ràng. Con gái sinh ra chỉ biết ăn bám, nuôi làm gì cho tốn cơm tốn gạo. Tôi nghe lại từng câu, từng chữ, từng sự tàn nhẫn. Và tôi tự hỏi, nếu tôi chết, nếu tôi đưa file này cho ai đó, liệu có ai tin tôi không? Tôi nhìn đồng hồ, 2 giờ sáng. Tôi không ngủ được. Tôi không thể ngủ khi trong bụng mình, 2 sinh linh đang lớn lên từng ngày, những đứa trẻ mà bà nội chúng muốn vứt bỏ. Tôi ngồi bó gối trên giường, ôm bụng, lắng nghe tiếng tim mình đập. Tôi lướt điện thoại, xem lại những tin nhắn yêu thương của Hoàng Minh từ thời mới yêu. Anh sẽ bảo vệ em suốt đời. Em là điều đẹp nhất anh có. Anh không cần gì khác ngoài em. Từng dòng chữ như những mũi kim đâm vào tim tôi. Sự tương phản giữa quá khứ và hiện tại khiến tôi đau đến tê dại. Khi trời bắt đầu sáng, tôi quyết định. Tôi lén ra khỏi nhà, mọi người vẫn còn ngủ. Tôi mặc chiếc áo khoác cũ, đội mũ, đi bộ qua những con phố vắng lặng,
Sương sớm phủ trắng mặt đường, tôi đến quán cà phê cũ, nơi tôi và chị gái Thẩm Linh thường gặp nhau mỗi khi tôi về quê. Quán vừa mở cửa, mùi cà phê rang quen thuộc làm tôi nhớ những buổi sáng chị ngồi đối diện tôi, đầy gọng kính, nói: "Em khỏe không? Nói thật với chị." Tôi gọi một ly trà gừng nóng, ngồi ở góc quán, lấy điện thoại ra. Tôi tìm số của Thẩm Linh, ngón tay run rẩy lướt trên màn hình, tôi bấm gọi. 1 tiếng chuông, 2 tiếng, 3 tiếng, rồi chuyển sang máy trả lời. "Bạn gọi đến số của bác sĩ Thẩm Linh, tôi đang trong ca phẫu thuật, vui lòng để lại lời nhắn." Tôi cúp máy, tim đập thình thịch. Tôi gọi lại, lần nữa, vẫn không ai bắt máy. Tôi nhắn tin: "Chị ơi, em cần chị, gấp lắm." Rồi tôi để lại tin nhắn thoại, giọng tôi khàn đặc, cố kìm nén những tiếng nấc. "Chị ơi, em cần chị, gấp lắm. Chị gọi lại cho em ngay khi chị rảnh nhé. Em không biết phải làm gì nữa." Tôi ngồi đó, nhìn ly trà gừng bốc khói, cảm nhận hơi ấm lan tỏa qua lòng bàn tay. Nhưng không có hơi ấm nào có thể xoa dịu cái lạnh trong lồng ngực tôi. Tôi nghĩ về mẹ ruột. Bà đã gọi cho tôi đêm qua, tôi không bắt máy. Tôi nghĩ về chị gái, người duy nhất tôi tin tưởng, nhưng chị đang ở nơi khác, đang cứu những sinh mạng khác. Và tôi nghĩ về Hoàng Minh, người chồng tôi từng tin rằng sẽ bảo vệ tôi. Giờ đây chỉ biết cúi đầu im lặng. Khi tôi rời quán cà phê, trời đã sáng hẳn, nắng vàng nhạt trải dài trên con phố nhỏ. Tôi đi bộ về nhà, chậm rãi, từng bước nặng nề, và rồi... "Ôi chao, con Thẩm An, sao mặt mày tái mét vậy, đi đâu sớm thế?" Tôi quay lại, dì Sáu, người hàng xóm tọc mạch nhưng tốt bụng, đang đứng trước cửa nhà, tay cầm rổ rau muống. Dì nhìn tôi từ đầu đến chân, đôi mắt tinh tường dừng lại ở bàn tay tôi, nơi lớp băng gạc đã thấm máu. "Ơ, tay mày làm sao thế? Lại đây dì xem nào." Tôi giấu tay ra sau lưng, cố cười. "Dạ, con chỉ bị trầy xước thôi ạ, không có gì đâu dì." Dì Sáu tiến lại gần, nhiều mắt nhìn tôi. "Mày nói dối, dì biết cái vẻ mặt đó. Tao đã thấy nó trên mặt mẹ mày hồi xưa, trước khi bà ấy..." Dì dừng lại, không nói hết câu. Rồi dì lắc đầu, nắm lấy tay tôi. "Vào nhà dì ngồi chơi, dì có nồi cháo già còn nóng. Mày ăn một chén đi, nhìn mày xanh xao quá." Tôi muốn từ chối, muốn chạy về nhà, nhưng chân tôi không nghe lời. Dì Sáu kéo tôi vào nhà, đẩy tôi ngồi xuống ghế, múc cháo ra bát. Tôi nhìn bát cháo nóng bốc khói, mắt bỗng cay xè. Lần đầu tiên sau nhiều giờ, có ai đó nhìn tôi như một con người, không phải như một công cụ để sinh con trai. "Ăn đi con." Dì Sáu ngồi xuống đối diện. Rồi kể dì nghe chuyện gì đang xảy ra. Dì không phải loại người hay xen vào chuyện nhà người khác, nhưng dì biết mày. Mày là đứa hiền lành, chịu thương chịu khó. Nếu mày có vẻ mặt đó, chắc chắn có chuyện lớn. Tôi nhìn dì Sáu, nhìn bát cháo nóng, và tôi cảm nhận được nước mắt đang dâng lên. Nhưng tôi không khóc, tôi không thể khóc. Vì nếu tôi bắt đầu khóc, tôi sẽ không thể dừng lại. Tôi sẽ gục ngã ngay tại đây, và tôi không có quyền gục ngã. Vì tôi còn 2 sinh linh trong bụng, cần tôi bảo vệ. "Chuyện của con không biết phải nói thế nào." Tôi thì thầm. Con chỉ cần chị con về, chị Linh ạ." Dì Sáu gật đầu không hỏi thêm. Dì chỉ đứng dậy đi vào bếp, lấy ra một túi bánh bao còn nóng. "Ăn thêm cái này nữa, mày đang mang thai mà, phải ăn cho 2 người." Tôi nhìn dì, lòng trào dâng một nỗi xúc động không tên. Người hàng xóm tọc mạch này còn quan tâm đến tôi hơn cả chồng tôi. Tôi cúi đầu, ăn hết bát cháo, ăn thêm cái bánh bao, và tôi cảm nhận được sức lực dần trở lại trong cơ thể mình. Khi tôi đứng dậy để về nhà, dì Sáu nắm tay tôi một lần nữa. "Nếu cần gì, cứ gõ cửa nhà dì, bất kể giờ nào." Tôi gật đầu, không nói được lời nào. Tôi bước ra khỏi nhà dì Sáu, đi về phía nhà mình. Và khi tôi mở cửa bước vào, tôi đứng sững lại. Bà Hoàng đang ngồi trong phòng khách. Trên bàn trước mặt là một xấp giấy tờ dày cộp. Bà nhìn tôi, nở nụ cười ngọt ngào quen thuộc. "Ồ, con dâu tôi đi đâu sớm thế? Vào đây ngồi đi, mẹ có chuyện cần nói với con." Bà chỉ vào chiếc ghế đối diện. Tôi đứng yên, không nhúc nhích. Bà nhặt xấp giấy tờ lên, lật vài trang, rồi ngẩng lên nhìn tôi, giọng vẫn ngọt như đường. "Mẹ đã liên hệ với luật sư. Nếu con không chịu hợp tác, mẹ sẽ khiến con không còn gì để mất. Này, con dâu, mẹ đã bảo mà, con lấy Minh vì tình yêu, hay vì cái nhà này, cái xe này, cái tiệm vàng mà mẹ gây dựng?" Giọng bà Hoàng ngọt lịm, nhưng lời nói như nhát dao cứa ngang tim tôi. Tôi đứng sững ở cửa.
Bàn tay vừa định buông chiếc chìa khóa ra thì đông cứng lại. Cả người tôi như bị đổ bê tông xuống sàn nhà. Mắt tôi dán vào xấp giấy tờ trên bàn. Tôi nhìn thấy chữ ký của Hoàng Minh, rồi chữ ký của bà Hoàng, nhưng không thấy chữ ký của tôi. Bà đã chuyển toàn bộ tài sản đứng tên chung của chúng tôi sang tên bà. Từ căn nhà này, đến tiệm vàng, đến cả chiếc xe của Hoàng Minh, tất cả. Tôi không thể mở miệng, cổ họng tôi nghẹn lại như ai đó đang bóp chặt lấy. Bà Hoàng đứng dậy, bước đến gần tôi, đưa tay vuốt tóc tôi. Cái cử chỉ thương hại quen thuộc khiến tôi rùng mình. Mẹ biết con không phải loại người vụ lợi, nhưng mẹ phải bảo vệ con trai mẹ. Con thấy đấy, nếu sau này có chuyện gì xảy ra, con sẽ không có quyền gì trên những thứ này. Con sẽ ra đi với 2 bàn tay trắng. Tôi lùi 1 bước, 2 bước, lưng tôi chạm vào cánh cửa vừa đóng. Tôi nhìn những tờ giấy trắng đen trên bàn, mồ hôi tay tôi lạnh toát. Tôi đã hy sinh 3 năm cuộc đời mình cho gia đình này. Tôi đã thức khuya dậy sớm phụ bà trông tiệm, đã nhẫn nhịn mọi lời chê bai, đã chăm sóc Hoàng Minh từng miếng ăn, giấc ngủ. Tôi không phải là người đòi hỏi tài sản, nhưng tôi đã đứng đây, làm việc cực lực bên cạnh chồng mình. Và giờ đây, bà nói rằng tôi sẽ không có quyền gì nếu ly hôn. Con không... Tôi cố mở miệng, nhưng chỉ phát ra được 2 tiếng khàn đặc. Cái gì? Con không nghe rõ. Bà Hoàng nghiêng đầu, nụ cười vẫn trên môi. Rầm, cánh cửa mở tung. Hoàng Minh đứng đó, tay còn cầm chiếc cặp da, mặt tái nhợt. Anh nhìn mẹ, rồi nhìn tôi, rồi nhìn xấp giấy tờ trên bàn. Anh đứng hình, không nói được lời nào. Bà Hoàng quay lại, giọng vẫn đều đều như không có chuyện gì. Ồ, con về rồi à Minh? Vào đây xem này, mẹ đã làm xong thủ tục rồi. Giờ tài sản của nhà mình nằm trong tay mẹ, an toàn tuyệt đối. Hoàng Minh bước vào nhà, từng bước nặng nề. Anh nhìn tôi, đôi mắt anh tránh né, không dám nhìn thẳng vào tôi. Anh nhìn xuống sàn nhà, tay xoa gáy, cái thói quen mỗi khi lo lắng. Con thấy chưa? Bà Hoàng bước đến cạnh con trai, giọng ngọt ngào nhưng ánh mắt lạnh lẽo. Vợ con chỉ nghĩ đến tiền, mẹ đã bảo con rồi mà, con cứ không tin mẹ. Tôi nhìn Hoàng Minh, người đàn ông tôi từng thề thốt sẽ cùng tôi vun đắp gia đình. Anh nhìn tôi 1 giây, rồi cúi đầu, im lặng. Không một lời bênh vực, không một câu hỏi. Anh để mẹ anh biến tôi thành kẻ tham lam trong chính ngôi nhà của mình. Một cơn giận dữ bùng lên trong lồng ngực tôi, không phải cơn giận của kẻ yếu thế cam chịu, mà là cơn giận của người mẹ đang bảo vệ con mình. Tôi lén đưa tay vào túi áo khoác, chạm vào chiếc điện thoại. Tôi mở ứng dụng ghi âm, bấm nút đỏ. Tôi nhìn bà Hoàng, cố giữ giọng bình tĩnh. Mẹ nói vậy nghĩa là sao? Con làm việc cật lực suốt 3 năm qua, phụ mẹ trông tiệm, chăm lo cho Minh. Giờ mẹ nói con chỉ nghĩ đến tiền. Bà Hoàng cười nhẹ, bước đến bàn, nhặt một tờ giấy lên. Mẹ không nói con tham lam, mẹ chỉ nói, nếu con thật lòng với Minh, thì con không cần những thứ này, con sẽ ở lại vì tình yêu, đúng không? Tôi siết chặt điện thoại trong tay, móng tay cắm vào lòng bàn tay. Tôi nhìn bà, nhìn người phụ nữ đang cố tước đi mọi thứ của tôi, từng chút một. Đầu tiên là sự tự trọng của tôi, giờ là tài sản, và sau đó tôi biết sẽ là con tôi. Con muốn biết? Tôi nói, giọng run run. Vì sao mẹ làm vậy? Con có làm gì có lỗi với mẹ đâu. Bà Hoàng đặt tờ giấy xuống, nhìn tôi thẳng vào mắt. Vì mẹ không tin con, mẹ không tin một người đàn bà ngoài đường bước vào nhà này lại không có mục đích gì. Con lấy Minh, mẹ đã nghi ngờ từ ngày đầu. Một cô gái xinh đẹp, trẻ tuổi, học hành tử tế. Sao lại lấy một người như Minh? Trừ khi con nhắm đến thứ gì đó. Tôi đứng đó nghe bà nói, và tôi cảm nhận được trái tim mình vỡ vụn thành từng mảnh. 3 năm, tôi đã dành 3 năm để chứng minh tình yêu của mình, và tất cả những gì tôi nhận được là sự nghi ngờ, khinh miệt và những tờ giấy lộc sư. Tôi nhìn Hoàng Minh, anh vẫn đứng đó, tay xoa gáy, mắt nhìn xuống sàn. Anh không nói gì. Anh không đứng về phía tôi, anh cũng không đứng về phía mẹ anh. Anh chỉ đứng đó như một cái bóng để mẹ anh quyết định số phận của gia đình mình. Con không cần nói gì cả. Bà Hoàng nói, giọng vẫn ngọt ngào. Chỉ cần con biết vị trí của mình. Con là con dâu, mẹ là mẹ chồng. Con phải nghe lời mẹ, đơn giản vậy thôi. Tôi nhìn bà, nhìn nụ cười trên môi bà, nụ cười của kẻ chiến thắng. Và trong khoảnh khắc đó, tôi biết mình không thể ở yên chịu trận. Tôi không thể để bà giành chiến thắng, không phải vì tài sản, mà vì con tôi. Nếu tôi nhượng bộ bây giờ, bà sẽ kiểm soát tôi đến hết cuộc đời, và con tôi sẽ lớn lên dưới sự thao túng của bà.
Tôi lén nhìn điện thoại trong tay. Đèn đỏ đang nhấp nháy, ghi âm vẫn tiếp tục. Tôi giữ nguyên biểu cảm, không để lộ điều gì, nhưng bà Hoàng đã nhìn thấy. Con đang làm gì đó? Giọng bà đột ngột lạnh đi. Bà bước nhanh về phía tôi, đôi mắt sắc bén nhìn chằm chằm vào bàn tay tôi đang giấu sau lưng. Đưa đây. Tôi lùi lại, nhưng bà nhanh hơn. Bà giật chiếc điện thoại khỏi tay tôi, nhìn màn hình, nhìn thấy ứng dụng ghi âm đang chạy. Mặt bà biến sắc, không còn nụ cười ngọt ngào, không còn vẻ thương hại, chỉ còn sự giận dữ lạnh lẽo. Mày dám ghi âm mẹ chồng mày? Bà giơ điện thoại lên cao, rầm, đập mạnh xuống nền gạch. Chiếc điện thoại vỡ tan, màn hình nứt toác, các mảnh tính văng tung tóe. Tôi nhìn chiếc điện thoại của mình nằm đó, bẹp rúm, và tôi cảm nhận được nước mắt dâng lên. Nhưng tôi không khóc. Tôi không thể khóc. Mẹ! Hoàng Minh cuối cùng cũng lên tiếng. Anh bước đến, nhìn mẹ mình rồi nhìn tôi, nhưng anh không biết phải nói gì tiếp theo. Im lặng! Bà Hoàng quát con trai rồi quay lại nhìn tôi. Đây là bài học cho con, đừng bao giờ chống lại mẹ. Mẹ đã sống hơn 50 năm trên đời này, mẹ biết tất cả mọi chiêu trò. Con không thể thắng mẹ đâu. Bà bước đến trước mặt tôi, nhìn tôi từ trên xuống dưới, giọng đe dọa. Và nếu con còn dám làm bất cứ điều gì chống lại mẹ thề, con sẽ biến mất khỏi cuộc đời con trai mẹ. Con sẽ không bao giờ được gặp lại nó nữa. Tôi đứng đó, nhìn bà, không nói được lời nào. Bà quay lưng bước vào trong nhà, để lại tôi và Hoàng Minh đứng giữa phòng khách, với chiếc điện thoại vỡ tan dưới sàn. Hoàng Minh nhìn tôi, môi mấp máy. Anh xin lỗi. Tôi nhìn anh, người chồng tôi từng yêu thương hết lòng, và tôi không còn tìm thấy người đàn ông đó trong đôi mắt anh nữa. Tôi chỉ thấy một đứa con trai nhu nhược, sợ hãi mẹ mình hơn là bảo vệ vợ mình. Đừng xin lỗi. Tôi thì thầm, cúi xuống nhặt những mảnh vỡ của chiếc điện thoại. Đừng xin lỗi nữa. Tôi nhặt những mảnh kính vỡ, cẩn thận không để chúng cứa vào tay. Nhưng một mảnh nhỏ đã cứa vào ngón tay tôi, một vết cắt nhỏ, máu rỉ ra. Tôi nhìn vết máu và tôi cảm nhận được một điều gì đó thay đổi trong tôi. Một sự quyết tâm lạnh lùng dâng lên. Tối hôm đó, tôi ngồi trong phòng ngủ nhìn chiếc điện thoại vỡ nát. Tôi không thể gọi cho ai, không thể gọi cho Thẩm Linh, không thể gọi cho mẹ ruột. Tôi bị cắt đứt liên lạc với thế giới bên ngoài. Tôi bị mắc kẹt trong ngôi nhà này, với bà Hoàng, với Hoàng Minh và với những bí mật đang dần bị phơi bày. Nhưng rồi, tôi nhớ ra, dì Sáu. Dì nói, nếu cần gì, cứ gõ cửa nhà dì, bất kể giờ nào. Tôi đứng dậy, mở cửa phòng, lén đi ra vườn sau. Đêm tối, chỉ có ánh trăng mờ chiếu xuống. Tôi đứng dưới gốc cây ổi cũ, nhìn qua hàng rào sang nhà dì Sáu. Đèn vẫn sáng. Tôi lấy chiếc điện thoại cũ trong túi. Chiếc điện thoại cũ tôi giữ lại từ năm ngoái. Không ai biết tôi vẫn còn nó. Tôi bấm số của Thẩm Linh. 1 tiếng chuông, 2 tiếng, 3 tiếng. Tim tôi đập thình thịch. Alo? Giọng Thẩm Linh vang lên, khàn đặc vì mệt mỏi. Chị... Tôi thì thầm, giọng nghẹn lại. Chị ơi, mẹ chồng em muốn giết con em. Im lặng. Một khoảng lặng dài đến nghẹt thở. Rồi giọng Thẩm Linh vang lên, lạnh lùng và quyết đoán. Em ở đâu? Ở nhà, trong vườn sau. Đừng đi đâu cả, đừng uống bất cứ thứ gì bà ấy đưa cho em, đừng ăn bất cứ thứ gì bà ấy nấu. Chị sẽ về, ngày mai. Điện thoại tắt. Tôi đứng đó, nhìn lên bầu trời đêm, cảm nhận một tia hy vọng đầu tiên sau nhiều ngày. Chị tôi sẽ về, chị sẽ không để bất cứ điều gì xảy ra với tôi và con tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, lau nước mắt trên mặt và quay vào nhà. Tôi mở cửa sau, bước vào bếp và đứng sững lại. Bà Hoàng đang đứng ở cửa bếp, tay cầm một chén thuốc bắc bốc khói nghi ngút. Bà nhìn tôi, nụ cười ngọt ngào trở lại trên môi. Ồ, con ra vườn hóng mát à? Vào đây uống thuốc đi, mẹ sắc cho con đấy, thuốc bổ. Tôi nhìn chén thuốc, nhìn làn khói trắng bốc lên, nhìn màu nâu đen của nước thuốc. Và rồi tôi ngửi thấy mùi, một mùi hăng hắc quen thuộc đến rợn người. Mùi của rau ngải cứu, thứ dân gian vẫn dùng để gây sảy thai. Tôi đứng đó không nhúc nhích, nhìn bà Hoàng đang đứng trước mặt tôi, tay cầm chén thuốc, nụ cười trên môi. Và tôi biết, cuộc chiến này tôi không thể thua. Con khỏe mà, mẹ chỉ muốn tốt cho con thôi. Bà Hoàng nói với giọng ngọt ngào, tay đưa chén thuốc về phía tôi, nhưng mắt bà lạnh như băng. Tôi đứng yên, nhìn chén thuốc bốc khói, mùi ngải cứu hăng hắc xộc vào mũi.
Cổ họng tôi nghẹn lại, không thể mở miệng nói một lời nào. Tay tôi run lên, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay đến đau nhức. Con không uống à? Bà Hoàng nhướng mày, vẫn giữ nụ cười đó. Mẹ sắc cả buổi chiều đấy, phí công mẹ quá. Tôi lùi một bước, lùi thêm một bước nữa. Tim tôi đập mạnh đến mức tôi nghe rõ tiếng nó trong lồng ngực. Tôi muốn chạy, nhưng chân tôi như đóng băng trên nền gạch lạnh. Cảm ơn mẹ. Tôi thì thầm, giọng khàn đặc. Nhưng con no rồi, con để mai uống. Bà Hoàng nhìn tôi một lúc lâu, rồi bà cười nhẹ, đặt chén thuốc xuống bàn. Được thôi, mai uống cũng được, nhưng đừng để nguội, kẻo mất chất. Bà quay lưng đi vào phòng, để lại tôi đứng đó với chén thuốc đang bốc khói trên bàn. Tôi nhìn nó, nhìn làn khói trắng mỏng manh cuộn lên và tôi biết mình không thể ngủ đêm nay. Sáng hôm sau, tôi thức dậy từ rất sớm. Trời còn mờ sương, ánh nắng đầu ngày chỉ vừa hé qua khe cửa. Tôi ngồi bên cửa sổ phòng ngủ, nhìn ra vườn sau, chờ đợi. Tôi không biết mình đang chờ điều gì, nhưng trong lòng tôi có một niềm tin mãnh liệt rằng hôm nay sẽ có gì đó thay đổi. An dậy chưa? Giọng Hoàng Minh vang lên từ ngoài cửa. Tôi không trả lời. Anh gõ cửa thêm lần nữa, rồi im lặng. Tôi nghe tiếng bước chân anh đi xa dần xuống cầu thang. Đúng lúc đó, tôi nghe tiếng xe dừng trước cổng. Một chiếc xe màu trắng, tôi nhận ra ngay. Đó là xe của Thẩm Linh. Tim tôi nhảy lên một nhịp. Tôi đứng dậy, chạy ra cửa sổ, nhìn xuống. Thẩm Linh bước ra khỏi xe, mặc chiếc áo khoác trắng của bác sĩ, tay xách một chiếc túi y tế. Cô không vào nhà ngay, cô đứng lại bên cổng, nhìn quanh một lượt như một con mèo đang quan sát lãnh thổ của mình. Và rồi tôi thấy điều khiến tôi đứng sững lại. Bà Hoàng đang ở ngoài sân sau, gần bể nước. Bà cúi xuống, nhìn quanh một lượt như để chắc chắn không ai thấy, rồi mở một chiếc lọ nhỏ, đổ thứ gì đó màu trắng vào bình nước uống của tôi. Bình nước tôi vẫn uống mỗi sáng. Tay tôi bám chặt vào khung cửa sổ, móng tay trắng bệch. Tôi muốn hét lên, nhưng không có tiếng nào thoát ra khỏi cổ họng tôi. Thẩm Linh cũng đứng yên, cô nhìn thấy tất cả. Tôi thấy cô rút điện thoại ra, chụp vài tấm hình, rồi cất điện thoại vào túi áo khoác. Cô bước vào nhà, không một tiếng động. Tôi chạy ra khỏi phòng, lao xuống cầu thang. Khi tôi mở cửa phòng khách, Thẩm Linh đang đứng đó, giữa phòng, nhìn tôi. Chị! Tôi không nói được gì thêm. Tôi chạy đến, ôm chặt lấy chị. Và lần đầu tiên sau nhiều ngày, tôi khóc. Tôi khóc nức nở như một đứa trẻ. Nước mắt tuôn ra không kiểm soát, ướt đẫm vai áo chị. Thẩm Linh không nói gì. Cô chỉ đưa tay lên, vuốt nhẹ lưng tôi, ôm tôi thật chặt. Một lúc lâu sau, cô mới thì thầm. Có chị ở đây rồi. Ba từ đó, đơn giản, ngắn gọn, nhưng nó khiến tôi khóc càng nhiều hơn. Tôi đã giữ mọi thứ trong lòng quá lâu. Sự sợ hãi, sự tủi nhục, sự cô đơn, tất cả vỡ òa ra trong vòng tay chị tôi. Khi tôi đã bình tĩnh hơn, Thẩm Linh đẩy tôi ra, nhìn tôi từ đầu đến chân. Cô nhìn khuôn mặt hốc hác của tôi, quầng thâm dưới mắt, đôi bàn tay run rẩy. Em không uống gì bà ấy đưa chứ? Cô hỏi, giọng lạnh lùng nhưng có chút lo lắng. Không, em không uống. Tốt. Cô bước vào bếp, nhìn quanh một lượt, chén thuốc bắc vẫn còn trên bàn, nước thuốc đã nguội, màu nâu đen đọng lại dưới đáy chén. Thẩm Linh cầm chén lên, đưa lên mũi ngửi. Mặt cô biến sắc. Ngải cứu. Cô nói, giọng trầm xuống. Và còn có ít mẫu thảo nữa. Cả hai đều gây co bóp tử cung. Nếu em uống cái này trong 3 tháng đầu, cô dừng lại nhìn tôi, sẽ sảy thai. Tôi đứng đó, nghe tim mình đập mạnh. Tôi đã biết từ tối qua, nhưng nghe chị tôi xác nhận, nó trở nên thật hơn, đáng sợ hơn. Thẩm Linh lấy điện thoại ra, chụp vài tấm ảnh chén thuốc từ nhiều góc độ. Rồi cô mở tủ bếp, lấy ra một chiếc túi ni lông nhỏ, cẩn thận đổ một ít nước thuốc vào đó, buộc chặt lại. Bằng chứng, cô nói ngắn gọn. Cô nhìn quanh bếp một lượt nữa, rồi quay sang tôi. Phòng bà ấy ở đâu? Lầu 2, cuối hành lang. Thẩm Linh gật đầu, bước nhanh lên cầu thang. Tôi đi theo sau, tim đập thình thịch. Chúng tôi mở cửa phòng bà Hoàng. Căn phòng bà luôn khóa kín, nhưng hôm nay cửa không khóa. Bên trong, căn phòng gọn gàng đến lạnh lùng, giường ngủ được trải phẳng phiu. Tủ quần áo đóng kín. Trên bàn trang điểm, một chiếc lược và vài lọ kem dưỡng da. Thẩm Linh bước đến chiếc tủ đầu giường, mở ngăn kéo. Tôi đứng ở cửa, nhìn chị lục soát, nhanh, chính xác, không bỏ sót. Cô mở từng ngăn, từng hộc,
kiểm tra từng thứ. Rồi cô dừng lại. Trong ngăn kéo thứ 3, dưới một chồng khăn tay gấp gọn, một phong bì màu nâu. Thẩm Linh mở ra, rút bên trong một tờ giấy. Cô nhìn nó một lúc lâu, mặt không biểu cảm. "En, vào đây xem cái này." Tôi bước đến, nhìn tờ giấy trên tay chị. Đó là một tờ kết quả siêu âm. Tên tôi in trên góc trái, ngày khám, tuần trước. Nhưng tôi chưa bao giờ đi siêu âm ở bệnh viện này. Và ở dưới cùng, dòng chữ ghi kết luận, thai nhi nữ, 12 tuần tuổi. "Em không đi khám ở đây," tôi nói, giọng run lên. "Em chưa bao giờ đến bệnh viện này." Thẩm Linh gật đầu, lật tờ giấy, nhìn mặt sau. Cô đưa tay lên đẩy gọng kính, thói quen của chị mỗi khi suy nghĩ. "Chữ ký bác sĩ ở đây là giả," cô nói. "Tôi biết bác sĩ này, ông ấy đã nghỉ hưu từ 3 năm trước, không thể nào ký giấy khám thai cho em được." Tôi nhìn tờ giấy mà bà Hoàng đã dùng để ép tôi phá thai, tờ giấy mà bà nói bằng chứng rõ ràng rằng tôi mang thai 2 bé gái. Tất cả là giả, tất cả đều là giả. "Chụp lại đi," Thẩm Linh nói, đưa tờ giấy cho tôi. "Chụp cả hai mặt, rồi để lại chỗ cũ." Tôi run rẩy cầm điện thoại cũ, chụp vài tấm ảnh. Khi tôi đang định đặt tờ giấy trở lại, tôi nghe tiếng bước chân từ cầu thang. An đâu rồi?" Giọng bà Hoàng. Tôi đứng sững, nhìn Thẩm Linh. Chị tôi bình tĩnh đặt tờ giấy trở lại ngăn kéo, đóng ngăn kéo lại rồi quay ra cửa. Bà Hoàng đứng đó, ngay trước cửa phòng mình. Bà nhìn Thẩm Linh, rồi nhìn tôi, rồi nhìn căn phòng phía sau chúng tôi. Mặt bà tối sầm lại. "Cô đang làm gì trong phòng tôi?" Giọng bà lạnh lùng, không còn chút ngọt ngào nào. Thẩm Linh đứng yên, nhìn bà không chớp mắt. "Tôi đang kiểm tra phòng bệnh nhân của tôi." "Cô không có quyền vào phòng tôi." Bà Hoàng bước đến, giọng cao hơn. "Đây là nhà tôi, phòng này là của tôi. Cô là ai mà dám?" "Tôi là bác sĩ." Thẩm Linh cắt ngang, giọng lạnh tanh. "Tôi có quyền bảo vệ bệnh nhân của mình, và em gái tôi đang là bệnh nhân của tôi." Bà Hoàng nhìn chị tôi một lúc lâu. Hai người phụ nữ đối mặt nhau giữa hành lang, không ai nhường ai. "Bonjour," khí căng thẳng đến nghẹt thở. "Cô nghĩ cô thông minh lắm à?" Bà Hoàng nheo mắt, giọng đe dọa. "Cô nghĩ cô có thể đến đây, lục soát nhà tôi và..." "Tôi không cần nghĩ." Thẩm Linh cắt ngang lần nữa. "Tôi biết." Bà Hoàng im lặng, ánh mắt bà dao động, chỉ một chút, nhưng tôi thấy nó. Một tia lo lắng thoáng qua trên khuôn mặt bà. "Chuyện gì đang xảy ra vậy?" Giọng Hoàng Minh vang lên từ cuối cầu thang. Anh đứng đó, nhìn mẹ mình, nhìn chị vợ, nhìn tôi. Ba người phụ nữ đứng đối đầu nhau giữa hành lang lầu 2. Anh bước lên, đứng giữa chúng tôi. Anh nhìn mẹ mình trước, rồi nhìn tôi. Và lần đầu tiên sau nhiều ngày, anh thấy tôi không khóc. Tôi đứng thẳng lưng, mắt đỏ hoe nhưng kiên định. Anh lắp bắp. Em ổn không?" Tôi không trả lời, tôi nhìn anh, người chồng tôi từng tin tưởng, và tôi không biết phải nói gì nữa. Thẩm Linh bước đến trước mặt Hoàng Minh. Cô rút từ túi áo khoác tờ giấy khám thai giả, tờ giấy cô vừa lấy từ ngăn kéo. "Cậu nhìn kỹ đi." Cô đưa tờ giấy cho anh. Hoàng Minh nhận lấy, nhìn nó, mặt anh tái đi. "Chữ ký của bác sĩ là giả," Thẩm Linh nói, giọng đều đều. "Con số thai nhi là giả, tất cả đều là giả. Mẹ cậu đã dựng chuyện để ép vợ cậu phá thai." Hoàng Minh nhìn tờ giấy, tay anh run lên. Anh nhìn chữ ký, nhìn dòng chữ thai nhi nữ, nhìn ngày khám. Rồi anh ngẩng đầu lên, nhìn mẹ mình. Bà Hoàng đứng đó, mặt trắng bệch. Bà mở miệng, nhưng không có tiếng nào thoát ra. Anh... Hoàng Minh nhìn mẹ mình. Lần đầu tiên sau tất cả những ngày qua, ánh mắt anh không còn nhu nhược, không còn sợ hãi, chỉ còn sự bàng hoàng và một tia gì đó đang dần dần thay đổi bên trong anh. "Mẹ..." Giọng anh khàn đi nhưng không còn run rẩy. "Mẹ làm cái này thật sao?" Bà Hoàng không trả lời. Bà chỉ đứng đó nhìn con trai mình, nhìn ánh mắt lần đầu tiên không còn cúi xuống trước bà. Và tôi đứng đó nhìn cảnh tượng trước mắt, tờ giấy khám thai giả trên tay chồng tôi, vẻ mặt hoảng loạn của mẹ chồng tôi và chị gái tôi đứng bên cạnh, bình tĩnh như một bức tường thành. Tôi không biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, nhưng tôi biết một điều. Cuộc chiến này, tôi không còn đứng một mình nữa. "Alo luật sư à? Tôi muốn khởi kiện con dâu tôi tội ngược đãi người già." Câu nói đó vang lên trong căn phòng khách đang chìm trong im lặng. Tôi đứng đó, nhìn bà Hoàng, mẹ chồng tôi, đang cầm điện thoại. Giọng bà lạnh lùng và chắc nịch, như thể bà là nạn nhân thật sự. Tôi không thể cử động,
Cổ họng tôi nghẹn lại, không thể thốt ra một lời nào. Vâng, tôi cần gặp gấp. Bà nói tiếp, mắt vẫn nhìn thẳng vào tôi. Tôi bị con dâu và con trai mình bỏ mặc. Họ còn thuê người đến đe dọa tôi. Tôi cần bảo vệ pháp lý ngay lập tức. Tay tôi run lên, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay đến đau nhức. Tôi muốn hét lên, muốn giật điện thoại khỏi tay bà. Nhưng chân tôi như đóng băng trên sàn nhà. Được rồi, tôi chờ ông. Bà Hoàng cúp máy, đặt điện thoại xuống bàn, rồi quay sang nhìn tất cả chúng tôi. Thẩm Linh, dì Sáu, Hoàng Minh và tôi. Bà mỉm cười, một nụ cười nhẹ, lạnh lùng, như thể bà vừa thắng một ván cờ. Các người nghĩ các người thông minh lắm à? Bà nói, giọng đều đều. Tôi sống 55 năm trên đời này, tôi nuôi con một mình, tôi đã vượt qua nhiều thứ hơn các người tưởng tượng. Mấy tờ giấy, mấy chén thuốc, các người nghĩ tôi sợ sao? Bà bước về phía tôi, mỗi bước chân vang lên trên nền gạch. Bà dừng lại trước mặt tôi, cách chỉ vài bước chân. Thẩm An, bà nói, giọng ngọt ngào nhưng ánh mắt lạnh như băng. Cô nghĩ cô có thể cướp con trai tôi khỏi tay tôi sao? Cô nghĩ cô có thể đến đây, phá hoại gia đình tôi, rồi biến tôi thành kẻ xấu? Bà Hoàng! Dì Sáu bước lên, nhưng bà Hoàng giơ tay ra, cắt ngang. Câm miệng! Đây là chuyện gia đình tôi, bà không có quyền xen vào. Dì Sáu đứng sững, mặt tái đi, nhưng bà không lùi bước. Tôi nghe hết đó. Dì Sáu nói, giọng run nhưng kiên định. Tôi nghe bà nói chuyện điện thoại với người làm giấy tờ giả. Tôi nghe rõ ràng. Bà ấy nói, càng giống thật càng tốt. Bà Hoàng quay ngoắt lại nhìn dì Sáu. Lần đầu tiên sau tất cả những gì tôi chứng kiến, tôi thấy sự bối rối thoáng qua trên khuôn mặt bà. Chỉ một chút, nhưng tôi thấy nó. Bà nghe nhầm, bà Hoàng nói, giọng vẫn bình tĩnh. Bà già rồi, tai kém rồi. Tai tôi không kém, dì Sáu đáp, giọng cứng rắn hơn. Tôi 50 tuổi, tôi còn tỉnh táo lắm, và tôi sẵn sàng làm chứng trước tòa nếu cần. Bà Hoàng nhìn dì Sáu một lúc lâu, rồi bà bật cười, một tiếng cười khô khốc, không chút vui vẻ. Được lắm. Bà gật đầu, quay sang nhìn Thẩm Linh. Cô là bác sĩ, cô nghĩ cô có uy tín lắm à? Tôi sẽ khiếu nại lên hội đồng y khoa. Bác sĩ tự ý xông vào nhà bệnh nhân, lục soát phòng riêng. Cô nghĩ chuyện đó không có hậu quả sao? Thẩm Linh đứng yên, không hề nao núng. Cô đưa tay lên đẩy gọng kính, nhìn bà Hoàng với ánh mắt không chút sợ hãi. Bà cứ khiếu nại, cô nói, giọng đều đều. Tôi có bằng chứng, bà có luật sư, chúng ta sẽ gặp nhau ở tòa. Bà Hoàng nheo mắt, không khí giữa hai người phụ nữ căng thẳng đến mức tôi có thể cắt được bằng dao. Mẹ! Giọng Hoàng Minh vang lên, không cao, không giận dữ, nhưng có một sức nặng mà tôi chưa từng nghe trước đây. Anh bước lên, đứng giữa mẹ mình và vợ mình. Mẹ, dừng lại đi. Bà Hoàng quay sang nhìn con trai, mặt bà biến sắc, từ lạnh lùng sang bàng hoàng. Minh, con... Mẹ! Hoàng Minh cắt ngang, giọng nghẹn lại. Con xin lỗi, nhưng con không thể đứng về phía mẹ nữa. Căn phòng chìm vào im lặng. Tôi nhìn chồng mình, người đàn ông đã nhiều ngày nay không dám nhìn thẳng vào mắt tôi. Giờ đang đứng thẳng lưng, nhìn mẹ mình với ánh mắt kiên định. Con đã nhìn thấy tờ giấy đó, anh nói, giọng run nhưng rõ ràng. Con đã nhìn thấy chữ ký giả, con đã nhìn thấy tất cả. Và con biết mẹ đã làm điều này. Minh, con hiểu lầm rồi. Con không hiểu lầm. Hoàng Minh lắc đầu, giọng đau đớn. Con đã không muốn tin. Con đã tự lừa dối mình suốt nhiều ngày qua. Con nghĩ nếu con im lặng, nếu con không chọn bên nào, mọi chuyện sẽ tự giải quyết. Nhưng không phải vậy. Anh quay sang nhìn tôi, đôi mắt anh đỏ hoe. Lần đầu tiên tôi thấy anh khóc sau tất cả những ngày này. An xin lỗi, anh nói, giọng vỡ vụn. An xin lỗi vì đã không đứng về phía em. An xin lỗi vì đã để em phải chịu đựng một mình. An xin lỗi vì đã không bảo vệ em và con. Tôi không thể nói gì, nước mắt tôi trào ra, không kiểm soát được, lăn dài trên má. Tôi đã cố gắng không khóc suốt buổi họp, tôi đã cố gắng đứng vững, nhưng nghe những lời đó từ chồng mình, người mà tôi đã gần như từ bỏ hy vọng, tôi không thể giữ được nữa. Hoàng Minh bước đến, đứng cạnh tôi. Anh nắm tay tôi, bàn tay anh lạnh và run, nhưng nắm chặt. Con đứng về phía vợ con, anh nói, quay sang nhìn mẹ mình. Và con đứng về phía con của con. Mẹ,
Con xin lỗi, Ni, con không thể đi tiếp con đường này với mẹ nữa. Bà Hoàng nhìn cảnh tượng trước mắt. Con trai mình nắm tay con dâu mình, đứng cạnh nhau như một bức tường. Và tôi thấy khuôn mặt bà thay đổi. Sự bàng hoàng, sự không tin. Rồi, một điều gì đó tối tăm hơn, sự giận dữ. Bà bật cười. Một tiếng cười lạnh lùng, đáng sợ, không có chút vui vẻ nào trong đó. Bà lắc đầu, nhìn tất cả chúng tôi như nhìn những kẻ thua cuộc. Được, các người ép tôi thì đừng trách. Bà rút điện thoại từ túi áo, bấm số. Mỗi con số bấm xuống đều vang lên trong sự im lặng của căn phòng. Alo, luật sư à? Tôi muốn khởi kiện con dâu tôi tội ngược đãi người già. Tôi đứng đó, tay vẫn nắm chặt tay Hoàng Minh, nhìn mẹ chồng tôi. Người phụ nữ đã dựng chuyện, làm giả giấy tờ, đổ thuốc độc vào bình nước của tôi, giờ đang tự biến mình thành nạn nhân. Và tôi nhận ra một điều. Trận chiến này chưa kết thúc. Nó chỉ mới bắt đầu. Umupo ako sa tabi ng maliit na halamanan. Ang mga dahon ng pechay ay basa pa sa hamog ng umaga. Hindi ko alam kung bakit ako pumunta rito. Siguro dahil ito lang ang lugar sa bahay na ito na hindi pa nadudungisan ng mga nangyari kahapon. 3 araw na ang nakalipas mula nang magkagulo ang pamilya. 3 araw na hindi nagsasalita si Bahwang sa akin. 3 araw na tahimik ang bahay. Walang sigawan, walang banggaan ng pinto. Walang mga salitang parang kutsilyo. Ngunit ang katahimikan na ito ay mas mabigat pa sa anumang sigaw. Hinawakan ko ang isang dahon ng sili, ang halaman na itinanim namin ni Huang Min nung unang linggo ng aming kasal. Namumulaklak ito. Hindi ko alam kung paano ito nabubuhay sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito. Sigurado ka bang dapat mong ginagawa yan? Napalingon ako. Si Huang Min nakatayo sa may pintuan ng kusina, nakasuot ng puting t-shirt at maong. Mukha siyang pagod. Hindi siya nakatulog ng maayos sa mga nakaraang gabi. Pareho kami. Kailangan kong lumabas ng bahay. Sabi ko, ibinalik ang tingin sa halaman. Kahit sandali lang. Narinig ko ang yabag niyang papalapit. Umupo siya sa tabi ko. Hindi masyadong malapit, hindi masyadong malayo. Ang agwat sa pagitan namin ay sapat lamang para maramdaman ko ang init ng katawan niya, ngunit hindi sapat para abutin ko siya. Alam kong hindi na ako dapat umupo dito. Sabi niya, boses na paos. Alam kong wala akong karapatan. Bakit ka nandito? Tumigil siya. Nilingon ko siya. Nakayo ko siya. Hinawakan ng isang dahon ng basil, hinimas-himas ito na parang may hinahanap na sagot. Kasi ito lang ang alam kong paraan para mapalapit sa'yo. Naramdaman ko ang kurot sa dibdib ko. Hindi ko alam kung galit ba ako o malungkot. Hindi mo kailangang mapalapit sa akin, sabi ko, mahina ang boses. Tapos na ang lahat. Sinabi mo na ang kailangan mong sabihin kahapon. Tumayo ka para sa akin. Para sa mga bata. Hindi mo na kailangan ko pa rin to. Napatingin ako sa kanya. Itinaas niya ang ulo. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming araw, nakita ko ang totoong emosyon sa mga mata niya. Hindi yung takot. Hindi yung pag-iwas. May lungkot, may pagsisisi, may pagod. Anong kailangan mo? Tanong ko. Kailangan kong marinig mula sa'yo na hindi pa huli ang lahat. Natahimik ako. Bumaba ang tingin ko sa mga halaman, sa mga dahon ng kangkong na itinanim namin ng magkasama, sa mga sanga ng talong na inalagaan namin ng magkasama. Lahat ng ito ay alaala ng panahong simple pa ang lahat. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo to. Simula ko, boses na nanginginig. Pero noong mga araw na yon, noong iniisip kong mawawala ang mga bata, hindi lang mga bata ang kinakatakutan kong mawala. Ano pa? Napalunok ako. Ang sarili ko. Lumingin siya sa akin, naghihintay. Alam mo ba kung ano ang pakiramdam na unti-unting nawawala ang sarili mo? Sabi ko.
Hinimas ang lupa sa pagitan ng aking mga daliri. Na araw-araw, may maliit na bahagi sa'yo na naglalaho. Hindi mo alam kung kailan ito babalik. Hindi mo alam kung babalik pa ba ito. Nung sinabi ng nanay mo na dapat kong ipaampon ang mga bata, nung sinabi niyang hindi sila karapat-dapat mabuhay, hindi ko alam kung paano ko pa makikilala ang sarili ko kung susundin ko siya. Hindi pa ako nakaramdam ng ganon, patuloy ko. Luha ng tumutulo sa pisngi. Na parang nilulunok ako ng buhay, ng pamilya, ng bahay na ito. Na parang wala na akong pangalan, wala na akong kwento, wala na akong sarili. Naramdaman ko ang kamay niyang dumampi sa kamay ko. Marahan, nag-aalangan, parang natatakot na baka matakot ako. Paumanhin, bulong niya. Tumingin ako sa kanya. Basa ang mga mata niya. Paumanhin, ulit niya, boses na basag. Paumanhin dahil hindi kita nakita. Paumanhin dahil hinayaan kitang mawala ng mag-isa. Paumanhin dahil pinili kong manahimik noong kailangan kong sumigaw. Umiling ako. Hindi mo kailangan ko. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ko. Kailangan kong sabihin to. Kailangan mang marinig ito mula sa akin. Hindi ako naging asawang karapat-dapat sa'yo, Ann. Hindi ako naging ama na dapat kong maging. Pero, napahinto siya. Nilingon ko siya at nakita ko ang pag-agos ng luha sa mga mata niya. Pero gusto kong maging. Gusto kong matuto. Gusto kong maging karapat-dapat sa'yo at sa mga anak natin. Tahimik ang lahat. Ang mga dahon ay kumakalusko sa simoy ng hangin. Sa di kalayuan, naririnig ko ang mga ibon, ang mga unang awit ng umaga. Dahan-dahan, inilapat ni Huang Min ang kamay niya sa tiyan ko. Nanginginig ang kamay niya. Hindi ko alam kung dahil sa lamig o sa emosyon. Kumusta sila? Tanong niya, boses na halos bulong. Okay naman, sagot ko. Hinimas ang kamay niya. Gumagalaw sila, lalo na sa gabi. Parang naglalaro. Ngumiti siya. Ngiti na may luha. Nararamdaman mo ba sila? Oo, naririnig ko rin ang tibok ng puso nila noong huling check-up. Mabilis. Malakas. Hinimas niya ang tiyan ko, marahan, parang hinahaplos ang isang bagay na marupok at mahalaga. Ann, sabi niya, boses na puno ng emosyon. Pwede ko bang maramdaman sila? Napahinto ako. Tumingin ako sa kanya, sa mga mata niyang puno ng pag-asa at takot. At sa unang pagkakataon, nakita ko hindi ang nangingilalang asawang nakilala ko sa mga nakaraang araw, kundi ang lalaking minahal ko nung una pa lang. Hinawakan ko ang kamay niya at inilapat ng mas mahigpit sa tiyan ko. Sandali lang, sabi ko. Hintayin natin silang gumalaw. Tumango siya. Hindi kami nagsalita. Nakaupo lang kami sa gitna ng mga halaman. Kamay niya sa tiyan ko. Parehong nakikinig sa katahimikan. At saka, isang maliit na paggalaw. Isang pagkislot. Napatingin si Huang Min sa akin. Mga mata na nanlaki. Ano yon? Ang baby, sabi ko, ngumiti. Gumagalaw. Hinawakan niya ng mahigpit ang tiyan ko. Parang natatakot na baka mawala ang sandaling ito. At saka, isa pang paggalaw. Mas malakas. Parang sumisipa. May nararamdaman ako. Bulong niya. Boses na nanginginig. 2 beses. 2 pagkislot. Tumango ako, luha ng tumutulo. 2 sanggol. 2 buhay, 2 anak natin. At nung sandaling iyon, sa gitna ng mga dahon ng basil at pechay, sa gitna ng lahat ng sakit at pagdurusa, nakita ko ang pagbagsak ng luha sa pisngi ni Huang Min.
Hindi yung tahimik na luha noong nakaraang araw. Hindi yung luha ng takot. Ito ay luha ng paggising. Ann, sabi niya, boses na basag. Ann, paumanhin. Paumanhin, paumanhin. Hinawakan ko ang mukha niya. Pinunasan ang mga luha niya gamit ang hinlalaki ko. Alam ko, bulong ko. Alam kong nagsisisi ka. Alam kong mahal mo ako. Alam kong mahal mo sila. Gagawin ko ang lahat, sabi niya. Hinawakan ang kamay ko sa pisngi niya. Lahat, para sa'yo, para sa kanila. Hindi ko nahahayaan pang may mangyari sa inyo. Hindi ko nahahayaan pang may magparamdam sa'yo na hindi ka sapat. Pangako. Tumingin ako sa kanya. Sa lalaking ito na sa wakas ay nakikita ko na. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming araw, naramdaman kong may pag-asa. Hindi ko alam kung kaya ko pang magtiwala agad, sabi ko, tapat. Hindi ko alam kung kaya kong kalimutan agad ang lahat. Pero gusto kong subukan. Gusto kong subukang maniwala sa'yo. Hindi kita bibiguin, sabi niya. Hindi na muli. Naramdaman ko ang isa pang paggalaw sa tiyan ko. Mas malakas. Parang sumasang-ayon. Napanghiti ako sa kabila ng mga luha. Gusto ka nilang makilala, sabi ko. Gusto nilang malaman na may ama silang magmamahal sa kanila. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ko. Tumango. Hindi makapagsalita. At noong sandaling iyon, nakaupo sa gitna ng mga halaman, kamay na magkakaugnay, dalawang buhay na tumitibok sa loob ko. Naramdaman kong may isang bagay na nagbabago. Hindi pa buo, hindi pa ganap, pero nagsisimula na. Narinig ko ang yabag mula sa pintuan ng kusina. Nilingon ko, si Tamling, nakatayo sa may pintuan, nakasuot ng puting damit, hawak ang isang tasa ng kape. Nakatingin siya sa amin, hindi nang huhusga, hindi nang iistorbo. May bahagyang ngiti sa labi niya. Isang ngiti na bihira kong makita sa kanya. Tumango siya sa akin, isang tahimik na pagkilala, isang tahimik na pag-apruba. At saka bumalik sa loob ng bahay, iniwan kaming dalawa sa aming munting sandali ng kapayapaan. Napabuntong hininga ako. Tumiin kay Huang Min, nakangiti siya, kahit na may luha pa sa pisngi. Gutom ka na ba? Tanong niya. Magluluto ako ng almusal. Napatawa ako. Unang beses sa loob ng maraming araw. Sigurado ka bang marunong ka pang magluto? Natuto ako, sabi niya. Tumayo at inilahad ang kamay sa akin. Noong mga nakaraang gabi, habang hindi ako makatulog, nanonood ako ng mga video ng pagluluto. Para kapag handa ka ng kumain, handa na rin ako. Hinawakan ko ang kamay niya at tumayo. Okay, sabi ko, subukan natin. Gabi na. Nakaupo ako sa kama, hawak ang telepono, iniisip ang mga nangyari ngayong araw. Maayos ang almusal. Hindi perpekto, pero maayos. Ang itlog ay bahagyang sunog. Ang sinangag ay masyadong maalat, pero kumain kaming dalawa ng magkasama. Nag-uusap tungkol sa mga simpleng bagay. Tungkol sa panahon, tungkol sa mga halaman, tungkol sa mga pangalan ng mga bata. Anong tingin mo sa pangalang Min-an? Tanong niya habang naghuhugas ng pinggan. Parang kombinasyon ng pangalan nating dalawa, sagot ko. Ganun nga, para alam nilang galing sila sa atin. Galing sa pagmamahal natin. Napangiti ako noon. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw. Kung paano magre-react ang bahwang. Kung ano ang mangyayari sa kaso. Kung paano namin haharapin ang lahat ng ito. Pero noong sandaling yon, naramdaman kong may dahilan akong lumaban. Ang telepono ko ay nag-vibrate. Napatingin ako. Isang numero na hindi ko kilala. Walang pangalan, walang mukha. Isang numero lang na nagsimula sa 0 siyam. Sandali akong nag-alinlangan. Maaring ito ay isang scam. Maaring ito ay isang maling tawag.
Maaring ito ay... Sinagot ko ang tawag. Alo? Sandaling katahimikan. At saka, isang boses ng babae. Hindi pamilyar. Kalmado. May bahid ng pag-aalinlangan. Si Taman po ba ito? Oo. Sino po ito? Huminto siya. Narinig ko ang paghinga niya. Parang kinakalma ang sarili. Ang pangalan ko po ay Lan, sabi niya. Asawa po ako ng lalaking gumawa ng peking medical certificate para sa biyenan ninyo. Nanlamig ako. Tumayo ako sa kama, hinawakan ng mahigpit ang telepono. Ano pong ibig sabihin nito? May ebidensya po ako, sabi niya, boses na seryoso. Mga recording ng tawag, mga text message, mga resibo ng bayad. Lahat ng kailangan ninyo para patunayan na ang biyena ninyo ang nag-utos ng lahat. Hindi ako makapagsalita. Parang may nakabara sa lalamunan ko. Bakit ninyo ito ginagawa? Tanong ko, boses na nanginginig. Bakit ninyo ako tinutulungan? Sandaling katahimikan. At saka, boses na puno ng sakit. Dahil alam ko po ang pakiramdam ng mawalan ng anak habil sa kasinungalingan, sabi niya. Gusto ko pong makipagkita sa inyo. May ipapakita po ako sa inyo. Napahigpit ang hawak ko sa telepono. Tumingin ako sa bintana, sa mga bituin sa kalangitan, at naramdaman ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Kailan? Tanong ko. Bukas ng umaga, sabi niya, sa may simbahan sa kanto ng Dinglevansea, 10:00. Tumango ako, kahit hindi niya ako nakikita. Sige, sabi ko. Pupunta ako. Taman, sabi niya, boses na biglang naging seryoso. Huwag ninyong sabihin kahit kanino, kahit sa asawa ninyo. May mga taong hindi pa handang malaman ang totoo. At kung malaman nila na nag-uusap tayo, hindi ko sasabihin, sabi ko. Pangako. Kita-kits bukas. Bumaba ang tawag. Nakatayo ako sa gitna ng kwarto. Hawak ang telepono. Pakiramdam na parang may bagong pinto na bumukas sa harapan ko. Isang pinto na maaaring magbago ng lahat. Tumingin ako sa pinto ng kwarto, kung saan natutulog si Huang Min sa sala, kung saan tahimik ang bahay, kung saan naghihintay ang bukas. May ebidensya na ako. May kakampi na ako. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong may pag-asa akong manalo. Kailangan kong makita ang recording na yan. Nanlamig ang buong katawan ko sa boses ni Lan. Malamig, matigas, parang bato. Kailangan kong marinig mismo kung paano inutos ng biyenan ko na gawin ang peking papel na yan. Nakita ko ang pag-aalinlangan sa mga mata ni Lan. Nakaupo kami sa loob ng simbahan sa pinakadulo ng huling pew, malayo sa mga tao. Ang simbahan ay tahimik, mga ilaw na madilim, amoy ng kandila at lumang kahoy. Sa labas, ang ingay ng trapiko sa Dinglevansea ay malayo, parang nasa ibang mundo. Sandali, sabi ni Lan. Hinawakan ang maliit na bag niya. Kailangan ko munang malaman. Bakit inyo gustong patunayan ito? Hindi ba't sapat na ang alam ninyong totoo? Hindi, mabilis kong sagot. Kailangan kong patunayan ito sa harap ng lahat. Sa harap ng asawa ko. Sa harap ng pamilya. Para hindi na niya maikaila. Tiningnan niya ako ng matagal at saka, dahan-dahan, binuksan niya ang bag. Inilabas ang isang maliit na USB drive, kulay itim, walang tatak. Ang asawa ko, simula niya, boses na pumapalag, si Danny. Gumagawa siya ng mga peking dokumento, birth certificates, medical certificates, lahat ng klase. Hindi ko alam noong una. Akala ko legal ang trabaho niya. Akala ko... Huminto siya, napalunok. Pero noong dumating ang biyena ninyo, Bahuang, nakita ko siya. Nakita ko kung paano siya makipag-usap. Parang hindi siya tao.
Parang wala siyang puso. Anong nangyari? Tanong ko, boses na halos bulong. Nag-order siya ng peking ultrasound result, sabi ni Lan. Mga mata na nagsisimula ng mamula. 2 babae daw ang anak ninyo. Sabi niya, napahinto siya, parang may bumabara sa lalamunan. Sabi niya, kailangan kong mawala ang mga batang yan. Hindi ko kaya ang apelido namin na mapunta sa mga babae. Naramdaman ko ang init sa aking dibdib. Hindi ang init ng luha, kundi ang init ng galit. Ang init ng isang bagay na matagal ko nang pinipigilan. Kaya nag-record si Danny, patuloy ni Lan. Hindi ko alam na ginagawa niya yon. Pero noong nalaman kong para sa mga sanggol pala yon, huminto siya, pinunasan ng pisingi. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang aking sarili. Naagasasawa ko na ang lalaking pinakasalan ko ay bahagi ng isang plano na pumatay ng mga bata. Hinawakan ko ang kamay niya. Hindi kasalanan ninyo iyon. Pero hindi kasalanan ninyo, ulit ko, mas matatag. Kayo ang nagpapatunay ngayon. Kayo ang nagbibigay sa akin ng pagkakataong lumaban. Tumingin sa akin si Lan, at saka, dahan-dahan, inilagay niya ang USB sa aking palad. May isang recording doon, sabi niya. Ang buong usapan nila ni Danny. Ang pag-order, ang presyo, ang mga detalye, pati na rin ang pagbabayad, lahat. Hinawakan ko ang USB ng mahigpit. Parang may bigat ito. Hindi ang bigat ng plastic at metal, kundi ang bigat ng katotohanan. Ang bigat ng isang bagay na maaaring magwakas ng lahat. Bakit ninyo ito ginagawa? Tanong ko, boses na namamaos. Bakit ninyo ako tinutulungan? Hindi ba't kaya ninyong ipagbili ito sa iba? Napanghiti si Lan. Ngiti na puno ng pait. Nung malaman ko kung para saan yan, nung malaman kong may mga sanggol na nakataya. Huminto siya, tumingin sa malayo. May anak din ako, 3 taong gulang. Kung may taong gagawa ng ganito sa kanya, napaling siya. Gagawin ko ang lahat para protektahan siya. Kaya ginagawa ko ito. Para sa inyo. Para sa mga anak ninyo. Naramdaman ko ang pag-ipon ng luha sa aking mga mata. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit ako umiiyak sa harap ng babaeng ito na kakilala ko pa lang. Pero hindi ko napigilan. Salamat, sabi ko. Boses na nanginginig. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong ito. Tumango si Lan. May isa pa akong sasabihin sa inyo, sabi niya. Boses na biglang naging seryoso. Ang biyenan ninyo, Bahwang. May kilala siya. Mga taong hindi dapat pakialamanan. Nung nalaman niyang may recording si Danny, nung nalaman niyang may ebidensya, nanlamig ako. Anong ibig sabihin ninyo? May mga taong naghahanap sa amin, sabi ni Lan, boses na pabulong. Mga lalaking nagtatanong tungkol kay Danny, tungkol sa recording. Kaya kailangan kong ibigay ito sa inyo ngayon. Bago pa maging huli ang lahat. Tiningnan ko ang USB sa aking kamay. Parang bigla itong naging mas mabigat. Kailangan kong umalis, sabi ni Lan, tumayo. Kailangan kong iuwi ang anak ko, pero... Tumingin siya sa akin, mga mata na puno ng sinseridad. Kung may mangyari sa inyo, kung may mangyari sa mga anak ninyo, alam kong hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Wala namang mangyayari, sabi ko. Sinusubukang maging matatag. Pangako. Ngumiti si Lan, ngiti na hindi umabot sa mga mata niya. Ingat kayo, sabi niya. At saka, lumingon siya, lumakad palayo. Iniwan akong nakaupo sa simbahan, hawak ang USB. Pakiramdam na parang hawak ko ang buong mundo. Tumayo ako. Tinago ang USB sa bulsa ng aking jacket. Lumabas ako ng simbahan. Sikat ng araw ang sumalubong sa akin.
maliwanag, mainit. Parang naghihimok sa akin na lumaban. Naglalakad ako sa bangketa. Iniisip ang mga susunod na hakbang. Kailangan kong marinig ang recording. Kailangan kong malaman kung ano ang eksaktong sinabi ni Ba Huang. Kailangan kong... Tamaan! Nanlamig ako. Kilala ko ang boses na yon. Masyadong pamilyar. Masyadong malamig. Lumingon ako. At nakatayo si Ba Huang sa harapan ko. Nakangiti, nakaayos ang buhok, nakasuot ng mamahaling damit. Parang walang mangyari. Parang hindi siya ang taong nag-utos na patayin ang mga anak ko. Anak? Sabi niya, boses na matamis. Saan ka galing? Wala po, sagot ko. Sinusubo kang maging kalmado. Namamasyal lang po. Namamasyal, ulit niya, parang hindi naniniwala. Sa lugar na ito? Malayo sa bahay? Gusto ko lang pong maglakad. Tumango siya, mabagal, parang may iniisip. At saka, dahan-dahan, lumapit siya sa akin. Anak, sabi niya, boses na biglang naging malambot. Alam kong mahirap para sa'yo ang lahat ng ito. Alam kong nagagalit ka sa akin, pero... Hinawakan niya ang braso ko, mahigpit. Parang ayaw akong pakawalan. Gusto ko lang malaman, may sinasabi ka bang tao sa akin? May ginagawa ka bang bagay na hindi ko dapat malaman? Nanlamig ang buong katawan ko. Naramdaman ko ang tibok ng puso ko. Mabilis, malakas, parang sasabog. Wala po, sabi ko, boses na matatag. Wala po akong ginagawa. Tiningnan ako ni Ba Huang ng matagal, at saka ningumiti siya. Ningiti na hindi umabot sa mga mata niya. Okay, sabi niya. Sige, umuwi na tayo. Hinawakan niya ang braso ko. Mahigpit, parang ayaw akong pakawalan. At hinila ako palayo sa simbahan. Palayo sa katotohanan. Palayo sa USB na nakatago sa aking bulsa. Naglalakad kami sa bangketa, tahimik. Naririnig ko ang mga yapak namin. Sabay-sabay, parang isang sayaw na hindi ko alam ang mga hakbang. At saka, naramdaman ko ang paghila sa aking jacket. Ano ito? Nanlamig ako. Lumingon ako. Hawak ni Ba Huang ang gilid ng aking jacket, ang bulsa, ang USB na nakalabas. Wala po, mabilis kong sabi, sinubukang kunin ito. Wala po yan. Pero huli na. Nakuha niya ito. Mabilis, parang ahas. At tiningnan ito sa liwanag. USB, sabi niya, boses na malamig. Anong laman ito? Wala po. Huwag kang magsinungaling sa akin. Sigaw niya, boses na biglang pumutok, parang kulog sa maaliwalas na kalangitan. Ano ang laman nito? Sino ang nakita mo? Sino ang nagbigay nito sa'yo? Hinatak niya ang aking bag. Hinila, parang baliw. Nakuha niya ito. Binuksan, hinagis ang mga laman. Lipstick, wallet, susi, lahat ng nasa bangketa. Lahat ng nasa harap ng mga taong dumadaan. Wala, sigaw ko. Sinubukang kunin ang USB sa kanya. Ibalik ninyo yan. Hindi, sigaw niya. Itinaas ang USB sa taas. Sasabihin mo sa akin kung ano ito. Sasabihin mo sa akin kung sino ang... Bitiwan ninyo ang asawa ko. Nanlamig kaming dalawa. Lumingon kami at nakatayo si Huang Min sa may dulo ng bangketa, mga mata na nakatutok sa amin, mukhang seryoso. Anak, sabi ni Ba Huang, boses na biglang naging malambot. Hindi mo alam ang nangyayari. Ang asawa mo. Alam ko, sabi ni Huang Min, boses na matatag. Alam ko ang lahat. Sinundan ko siya mula kaninang umaga. Nakita ko siyang pumasok sa simbahan. Nakita ko siyang kausap ang babaeng iyon. Nanlamig ako. Sinundan mo ako? Oo, sabi niya. Lumapit sa amin. Hindi kita sinisisi. Hindi kita pinagdududahan.
Pero, tumingin siya sa kanyang ina, mga mata na matigas. Alam kong may mangyayari ngayon, at ayokong harapin mo ito ng mag-isa. Tumingin si Bahwang sa kanyang anak pagkatapos sa akin, pagkatapos sa USB sa kanyang kamay. At saka, numiti siya. Ngiti na malamig, parang punyal. Sabi niya, boses na matamis. Kaya ganito. Nagplano kayo. Nagplano kayong dalawa para siraan ako. Wala kaming tahimik. Sigaw niya, itinaas ang kamay. Alam ko ang nangyayari. Alam kong may ebidensya kayo. Alam kong may recording, pero itinaas niya ang USB parang tropeo. Wala na kayong ebidensya. Wala na kayong patunay. Wala na kayong bitiwan ninyo yan. Tumingin kaming lahat kay Huang Min. Nakatayo siya sa harap ng kanyang ina, mga mata na nakatutok sa kanya, boses na matatag. Bitiwan ninyo yan, ma, kulit niya. Ibalik ninyo sa asawa ko. Anak. Ngayon, tiningnan siya ng kanyang ina ng matagal. At saka, dahan-dahan, numiti siya. Ngiti na puno ng pait. Sabi niya, kaya ganito. Pinipili mo na siya. Pinipili mo na ang asawa mo, imbes na ang nanay mo. Hindi ako pumipili, sabi ni Huang Min, boses na kalmado. Tama lang ang pinipili ko. At ngayon, iniabot niya ang kamay. Ibalik ninyo yan. Tumingin si Bahwang sa kamay ng kanyang anak. Tumingin sa USB. Tumingin sa akin. At saka, ngumiti siya. Ngiti na malamig, parang salamin. Okay, sabi niya, boses na mahinahon. Kung ganon, itinaas niya ang USB. At saka, ihagis. Hindi niya ito inihagis. Ibinagsak niya ito sa lupa. At saka, dinurog niya ito ng kanyang sakong. Crunch. Narinig ko ang tunog. Malutong, malinaw, parang buto na nabali. Narinig ko ang tunog ng aking ebidensya, ng aking pag-asa, ng aking katotohanan, na dinurog sa harap ko. Wala na, sabi ni Bahwang, boses na matamis. Wala na ang ebidensya ninyo. Wala na ang recording. Wala na. Ma? Sabi ni Huang Min, boses na puno ng sakit. Bakit ninyo ginagawa ito? Bakit ninyo kailangang... Dahil hindi ko kayang mawala, sabi ni Bahwang, boses na biglang naging malamig. Hindi ko kayang mawala ang aking anak. Hindi ko kayang mawala ang aking apo. Hindi ko kayang mawala ang kontrol, sabi ko, boses na mahinahon. Tumingin sa akin si Bahwang, mga mata na nagsisimula na magbago. Hindi na galit, hindi na malamig, pero may bahid ng takot. Ano? Mawala ang kontrol. Ulit ko, lumapit sa kanya. Iyon ang kinakatakutan ninyo. Hindi ang mawala sa inyo ang anak ninyo. Hindi ang mawala ang apo ninyo. Kung hindi, tiningnan ko siya sa mata. Ang mawala ang kontrol. Natahimik si Bahwang. Sa unang pagkakataon, sa lahat ng mga araw na nakilala ko siya, nakita kong wala siyang masabi. At saka, numiti ako. Pero ma, sabi ko, boses na mahinahon, nakalimutan ninyo ang isang bagay. Ano? Tiningnan ko ang mga piraso ng USB sa lupa. Tiningnan ang mukha ni Bahwang, ang mukha na puno ng tagumpay, ang mukha na puno ng kumpiyansa. At saka, mumiti ako. Ngiti na hindi umabot sa mga mata ko. Bago po ako pumunta sa simbahan, sabi ko, nag-upload ako ng kopya sa cloud. Nanlamig si Bahwang. Ang ngiti niya, ang ngiti na puno ng tagumpay, ang ngiti na puno ng kumpiyansa ay unti-unting naglaho. Ano? May kopya po ako sa cloud. Ulit ko, boses na matatag.
Hindi ko po alam kung paano gumagana ang mga yan. Pero sinabi po sa akin ng aking mga kaibigan na kapag nasa cloud ng isang bagay, hindi na ito mabubura. Kahit nasirain ninyo ang USB na ito. Tiningnan ko ang mga piraso sa lupa. Nasa cloud pa rin ang recording. Natahimik si Bahwang. Sa unang pagkakataon, sa lahat ng mga araw na nakilala ko siya, nakita kong natakot siya. Tumingin siya sa kanyang anak. Tumingin sa akin. Tumingin sa mga piraso ng USB sa lupa. At saka, dahan-dahan, ngumiti siya. Ngiti na puno ng pait, puno ng pagkatalo, puno ng isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya. Ah, sabi niya, boses na pabulong. Kaya ganito. Kaya... Hindi niya natapos ang pangungusap. Lumingon siya, lumakad palayo, iniwan kaming dalawa ni Huang Min sa gitna ng bangketa, sa gitna ng mga piraso ng USB, sa gitna ng isang katotohanan na hindi na mabubura. Tumingin sa akin si Huang Min, mga mata na puno ng sakit, puno ng pag-asa, puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. Tamaan, sabi niya, boses na nanginginig. Totoo ba yon? May kopya ka ba sa cloud? Tiningnan ko siya. Tiningnan ang mga piraso ng USB. Tiningnan ang likuran ng kanyang ina. Ang babaeng lumalayo, ang babaeng natalo, ang babaeng hindi pa rin maintindihan na hindi mo mabubura ang katotohanan. At saka, ngumiti ako. Ngiti na totoo. Ngiti na puno ng pag-asa. Ngiti na puno ng isang bagay na hindi ko naramdaman sa loob ng maraming araw. Oo, sabi ko. May kopya ako. At hindi na ito mabubura. Huanga, anak. Ngayon nandito na ang lahat. Sabihin mo sa kanila. Sabihin mo sa kanila kung gaano ako kahirap magtiis para sa pamilyang ito. Sabihin mo sa kanila kung paano ko inalagaan ang apong yan. Kung paano ko... Ma? Putol ni Huang Min, boses na matatag pero may bahid ng sakit. Tama na, natahimik si Bahwang. Nakatitig siya sa anak, sa lalaking nakatayo na ngayon sa tabi ko, hindi na sa tabi niya. Nasa sala kami ng bahay ng pamilya Huang. Bung Angka nakaupo sa mga upuang inayos ng paikot. Si Ungnoy sa gitna, mga tito at tita sa magkabilang gilid, mga pinsan sa likod. Ang hangin ay mabigat, puno ng pag-aalinlangan at paghuhusga. Sa harap ko, sa maliit na mesa, nakalatag ang mga ebidensya. Ang USB na may recording, ang pekeng resulta ng ultrasound, ang reseta ng herbal na gamot, at ang sulat kamay na pahayag ni Han. Binalingan ako ni Ungnoy. Mga matang matalim pero hindi malupit. Parang hinahanap ang katotohanan sa mukha ko. Tamaan, sabi niya. Boses na garalgal pero may otoridad. Ipaliwanag mo sa akin. Ano ang lahat ng ito? Huminga ako ng malalim. Hindi ako nanginginig. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, hindi ako nanginginig. Ong, simula ko. Boses na mahinahon. Sa loob ng 6 na buwan, pinaniwalaan ako ng aking biyenan na may mali sa aking anak. Pinaniwalaan niya akong ang aking mga anak, ang kanyang mga apo, ay isang sumpa. Pinaniwalaan niya akong kailangan kong... Napahinto ako, nilunok ang pait. Kailangan kong kitilin ang buhay ng aking mga anak. Nagkaroon ng bulong-bulungan sa mga bisita. Tiningnan ko si Bahwang. Nakita ko ang pagbabago sa kanyang muka. Hindi na siya nakangiti. Hindi na siya kumpiyansa. Sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot sa kanyang mga mata. May ebidensya ako, patuloy ko, itinuro ang mesa. Ang recording na ito, kuha ng isang kaibigan, ay nagpapakita ng pag-uusap niya kay Danny, ang taong gumawa ng pekeng ultrasound. Dito niya inutos na gumawa ng pekeng resulta. Dito niya sinabi na kailangan niyang alisin ang aking mga anak. Kasinungalingan! Sigaw ni Bahwang nakatayo na.
Lahat ng ito ay kasinungalingan. Ang babaeng ito ay sira ang ulo. Sinira niya ang aking anak. Sinira niya ang aking pamilya. Umupo ka, Huang, sabi ni Ongnoy, boses na malamig. Natigilan si Ba Huang. Tiningnan niya ang biyenan, ang lalaking hindi niya kayang suwayin. Dahan-dahan, umupo siya. Tamaan, sabi ni Ongnoy, binalingan ako. Ipagpatuloy mo. Tiningnan ko ang mesa. Kinuha ko ang reseta ng herbal na gamot, ang dahon na puno ng mga sangkap na ipinainom sa akin ni Ba Huang. Ito po, sabi ko. Ang reseta ng tonic na ipinainom sa akin ng aking binan. Sinabi niya na pampalakas ng katawan. Pero nung ipasuri ko ito sa aking kapatid na doktor, napahinto ako. Tiningnan si Ba Huang sa mata. Ito po ay pampalaglag. Mas lalong lumakas ang gulungan. Tiningnan ko si Huang Min. Nakita ko ang sakit sa kanyang muka, ang paraan ng paghawak niya sa aking kamay na parang ayaw akong pakawalan. At ang huling ebidensya, sabi ko, kinuha ang sulat ni Han. Ang pahayag ng dating katulong ng pamilya. Siya ang personal na nag-utos sa akin na inumin ang gamot. Siya ang nakarinig ng lahat ng pag-uusap ng aking biyenan tungkol sa pag-alis sa aking mga anak. Inilapag ko ang sulat sa mesa. Tumingin ako kay Ongnoy. Ong, sabi ko, boses na pabulong pero malinaw. Hindi ko ginagawa ito para sirain ang pamilya. Ginagawa ko ito para protektahan ang aking mga anak. Ang aking mga anak na... Napahinto ako. Nilunok ang emosyon. Ang aking mga anak na hindi pa pinapanganak, pero mahal ko na ng higit sa buhay ko. Natahimik ang buong sala. Tiningnan ako ni Ongnoy ng matagal. Hindi ko alam kung ano ang nasa isip niya. At saka, dahan-dahan, binalingan niya ang kanyang anak na babae. Huang, sabi niya, boses na nanginginig. Totoo ba ito? Totoo bang ginawa mo ang lahat ng ito? Nanlamig si Ba Huang. Tiningnan niya ang kanyang ama. Tiningnan ang mga ebidensya. Tiningnan ang lahat ng mata na nakatutok sa kanya. Ang mga mata ng kanyang pamilya, ang mga mata ng kanyang angkan, ang mga mata ng mga taong minsan niyang kinokontrol. At saka, sa unang pagkakataon, hindi siya nakapagsalita. Huang, ulit ni Ongnoy, boses na mas mabigat. Sagutin mo ako, totoo ba? Bumukas ang bibig ni Ba Huang. Ngunit walang lumabas. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng galit, puno ng takot, puno ng isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya, pagkatalo. At saka, dahan-dahan, tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Tatay, sabi niya, boses na basag. Ginawa ko ito para sa pamilya. Ginawa ko ito para hindi na maulit ang nangyari sa akin. Para hindi na... Ano? Putol ni Ongnoy, boses na malamig. Ano ang nangyari sa'yo? Tiningnan siya ni Ba Huang. At saka, sa harap ng lahat, nagsimula siyang magkwento. Alam niyo ba kung gaano kahirap ang maging babae sa pamilyang ito? Sabi niya, boses na nanginghinig. Alam niyo ba kung gaano kahirap ang maging manugang sa bahay na ito? Noong ako ay bago pa lamang, noong ipinanganak ko si Huang Min, napahinto siya, nilunok ang pait. Ang aking biyenan, ang ina ng aking asawa, ay hindi man lang ako pinansin. Hindi man lang niya ako kinausap. Dahil babae ang aking anak, dahil hindi ako nakapagbigay ng lalaki. Natahimik ang lahat. Tiningnan ko si Ba Huang. Nakita ko ang sakit sa kanyang mga mata, ang sakit na hindi ko alam na nariyan. Buong buhay ko, patuloy niya, boses na pabulong. Sinubukan kong patunayan ang aking sarili. Sinubukan kong maging sapat. Sinubukan kong maging karapat-dapat sa pamilyang ito. Pero kahit anong gawin ko, kahit anong sakripisyo, hindi ako naging sapat.
Dahil babae ang aking anak. Dahil hindi ako nakapagbigay ng lalaki. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng sakit, puno ng pait, puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. Kaya noong malaman kong babae ang aking mga apo, sabi niya, boses na nanghinginig. Nakita ko ang aking sarili. Nakita ko ang sakit na aking dinanas. Nakita ko ang pagtangi na aking naranasan. At hindi ko napahinto siya, nilunok ang emosyon. Hindi ko kayang panuurin ang aking mga apo na maranasan ang parehong sakit. Hindi ko kayang panuurin silang tanggihan ng pamilyang ito. Kaya naisip ko, kung hindi sila ipanganak, hindi nila mararanasan ang sakit na yon. Hindi nila... Huwang. Putol ni Ungnoy. Boses na malamig pero may bahid ng awa. Hindi mo ba nakikita? Ang ginawa mo ay hindi proteksyon. Ang ginawa mo ay... Napahinto siya. Binalingan ako. Ang ginawa mo ay sinira ang buhay ng iyong manugang. Sinira mo ang buhay ng iyong mga apo. Sinira mo ang buhay ng iyong anak. Natahimik si Bahwang. Tumingin siya sa akin. Mga matang puno ng sakit, puno ng pagsisisi, puno ng isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya. Tamaan, sabi niya, boses na pabulong. Anak. Tama na ma, putol ni Huang Min, boses na matatag. Tumayo siya, hinawakan ang kamay ko. Tama na. Tiningnan niya ang kanyang ina. Tiningnan ang kanyang ama. Tiningnan ang buong pamilya. Gusto kong sabihin sa inyong lahat, sabi niya, boses na malinaw, na ako ay nagkamali. Nagkamali ako sa hindi pagprotekta sa aking asawa. Nagkamali ako sa paniniwala sa mga kasinungalingan. Nagkamali ako sa pagpili ng katahimikan imbes na katotohanan. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng pag-asa, puno ng pangako. Pero hindi na ako magkakamali, sabi niya. Hinawakan ang aking tiyan. Ito ang aking asawa. At ito ang aking mga anak. Lalaki man o babae, mga anak ko sila. At mamahalin ko sila. Hindi ko sila ipagpapalit sa anuman, kahit sa aking ina. Nanlamig si Bahwang. Hiningnan niya ang kanyang anak, ang lalaking minsan niyang kinokontrol, ang lalaking minsan niyang pinaniwala sa mga kasinungalingan. Anak, sabi niya, boses na nanginginig. Anak. Ma, sabi ni Huang Min, boses na malambot pero matatag. Mahal kita. Mahal kita bilang aking ina. Pero hindi ko kayang panindigan ang ginawa mo. Hindi ko kayang... Napahinto siya. Nilunok ang emosyon. Hindi ko kayang mawala ang aking asawa. Hindi ko kayang mawala ang aking mga anak. Natahimik si Bahwang. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng sakit, puno ng pagsisisi, puno ng isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya. At saka, dahan-dahan, umupo siya. At saka, sa harap ng lahat, nagsimula siyang umiyak. Pasensya na, sabi niya, boses na basag. Pasensya na, Tamaan. Pasensya na. Tiningnan ko siya, ang babaeng nagtangkang patayin ang aking mga anak. Ang babaeng nagpasakit sa akin ng maraming buwan. Ang babaeng, sa kabila ng lahat, ay tao rin pala. Tao na may sakit. Tao na may takot. Tao na may pinagdaanan. Ma, sabi ko, boses na mahinahon. Pinapatawad kita. Natigilan si Bahwang. Tiningnan niya ako, mga matang puno ng hindi makapaniwala. Pero, patuloy ko, hindi ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan ang sakit na idinulot mo sa akin. Hindi ko makakalimutan ang pagtatangka mong patayin ang aking mga anak. At mula ngayon, tiningnan ko siya sa mata. Protektahan ko ang aking pamilya, sa anumang paraan, kahit na
Napahinto ako. Nilunok ang emosyon. Kahit na kailangan kong lumayo sa inyong lahat. Natahimik ang buong sala. Tiningnan ako ni Ongnoy, mga matang puno ng respeto, puno ng paghanga. Tamaan, sabi niya, tumayo. Mula ngayon, sa bahay na ito, walang sinuman ang magdidikta kung sino ang dapat mabuhay at kung sino ang hindi. Ang aking mga apo, tiningnan niya ang aking tiyan. Ang aking mga apo ay regalo ng langit. At sino mang hindi tumanggap sa kanila. Tiningnan niya si Bahwang. Ay hindi karapat-dapat sa bahay na ito. Nanlamig si Bahwang. Tumingin siya sa kanyang ama, mga matang puno ng sakit, puno ng pagkatalo. Tatay, tama na Huang, sabi ni Ongnoy, boses na malamig. Mahabang panahon na akong nananahimik. Mahabang panahon na akong hindi kumikilos. Pero hindi na. Mula ngayon, tiningnan niya ako. Ang aking apo ay aking apo, lalaki man o babae. At mamahalin ko sila. Hindi ko sila ipagpapalit sa anuman. Natahimik si Bahwang. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng sakit, puno ng pagsisisi, puno ng isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya. At saka, dahan-dahan, tumango siya. Okay, sabi niya, boses na pabulong. Okay. Isang buwan ang lumipas. Nasa ospital ako, nasa delivery room, hawak ang kamay ni Huang Min. Ang sakit ay hindi maipaliwanag. Ang sakit ay parang may pumupututok sa loob ko, pero sa bawat pag-agos ng sakit, may pag-asang sumisibol. Kaya mo yan, sabi ni Huang Min, hinawakan ang kamay ko. Nandito ako, kaya mo yan. Huang Min, sabi ko, boses na nanginginig. Natatakot ako. Huwag kang matakot, sabi niya nang umiti. Nandito ako. Nandito ang pamilya mo. Nandito. Doktor! Sigaw ng nurse. Push! Push! Huminga ako ng malalim. Itinulak. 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 At saka, narinig ko ang iyak. Iyak ng sanggol. Iyak ng buhay. Iyak ng bagong simula. Babae po, sigaw ng nurse. Babae po ang panganay. Tumingin ako kay Huang Min, mga matang puno ng luha, puno ng saya, puno ng pagmamahal. Babae, sabi niya, boses na nanginginig. Babae ang anak natin. Huang Min, sabi ko, numiti. Isa pa. Push! Sigaw ng nurse. Push! Itinulak ko. Itinulak. Itinulak. At saka, isa pang iyak. Isa pang buhay. Isa pang simula. Babae po! Sigaw ng nurse. Kambal na babae! Tumingin ako kay Huang Min. Tumingin siya sa akin. At saka, sabay kaming umiyak. Dalawang babae, sabi niya, boses na puno ng pagmamahal. Dalawang babae ang anak natin. Dalawang babae, ulit ko, numiti. At mamahalin natin sila, hindi ba? Oo, sabi niya, hinalikan ang noo ko. Mamahalin natin sila, higit sa lahat. Makalipas ang ilang oras, nasa recovery room ako. Hawak ko ang dalawang sanggol, sina Bong at Boop, mga matang nakapikit, mga bibig na naghahanap ng gatas. Tiningnan ko sila, ang mga anak kong ipinaglaban ko, ang mga anak kong pinrotektahan ko, ang mga anak kong mamahalin ko habang buhay. Ang ganda nila, sabi ni Huang Min, nakaupo sa tabi ko. Ang ganda ng mga anak natin. Oo, sabi ko, umiti. Ang ganda nila. Katulad ng kanilang ama. Umiti si Huang Min. Hinalikan ang noo ko. Hinalikan ang mga anak namin. At saka, narinig ko ang pagbukas ng pinto.
Tumingin ako at nakita ko si Ba Huang. Nakatayo siya sa pintuan. Mga matang puno ng sakit, puno ng pagsisisi, puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. Hawak niya ang isang maliit na kahon, pulang kahon, parang regalo. "Tamaan," sabi niya, boses na nanginginig. "Pwede ba?" Tiningnan ko si Huang Min. Tiningnan ang mga anak ko. Tiningnan si Ba Huang. "Ma," sabi ko, boses na mahinahon. "Pumasok po kayo." Dahan-dahang lumapit si Ba Huang. Nakatitig siya sa mga sanggol, mga matang puno ng sakit, puno ng paghanga, puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. "Ang ganda nila," sabi niya, boses na pabulong. "Ang ganda ng mga apo ko." Tumingin siya sa akin, at saka inilapag ang kahon sa tabi ng mga sanggol. "Para sa kanila," sabi niya, boses na nanginginig. "Para sa mga apo ko." Binuksan ko ang kahon. 2 gintong pulseras, maliit, maselan, puno ng disenyo. Mga pulseras na parang alay. Parang paghingi ng tawad. "Ma," sabi ko, boses na pabulong, "hindi ninyo kailangan ko." Putol niya, boses na basag. "Kailangan kong gawin ito. Kailangan kong..." Napahinto siya. Nilunok ang emosyon. "Kailangan kong humingi ng tawad. Hindi sa inyo, kung hindi sa mga apo ko. Sa mga anak na gusto kong..." Napahinto siya. Tumulo ang luha. "Sa mga anak na gusto kong alisin." Natahimik ako. Tiningnan ko si Ba Huang, ang babaeng nagtangkang patayin ang aking mga anak. Ang babeng, sa kabila ng lahat, ay tao rin pala. Tao na may sakit. Tao na may takot. Tao na may pinagdaanan. "Ma," sabi ko, boses na mahinahon, "pinapatawad kita." Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng hindi makapaniwala. "Pero," patuloy ko, "hindi ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan ang sakit na idinulot mo sa akin. Hindi ko makakalimutan ang pagtatangka mong patayin ang aking mga anak. Pero," ngumiti ako, "hindi ko rin makakalimutan na tao ka. Tao na may sakit, tao na may takot, tao na..." Napahinto ako, nilunok ang emosyon. Tao na gusto ring magbago. Tumulo ang luha ni Ba Huang. Tumingin siya sa mga sanggol, mga matang puno ng sakit, puno ng pagmamahal, puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. "Pasensya na," sabi niya, boses na pabulong. "Pasensya na." At saka, dahan-dahan, hinawakan niya ang kamay ng isang sanggol. Hinawakan ang maliit na daliri, ang daliri ng kanyang apo. At saka, numiti. "Basinloy," sabi niya, boses na puno ng sakit. Badasay, tumingin siya sa akin. Tumingin sa mga sanggol. Tumingin kay Huang Min. At saka, dahan-dahan, tumayo siya. Tumingin sa akin, mga matang puno ng isang bagay na hindi ko maintindihan. "Tamaan," sabi niya, boses na pabulong. "Alagaan mo sila. Alagaan mo ang mga anak mo." At napahinto siya, nilunok ang emosyon. "At salamat. Salamat sa pagpapatawad sa akin." At saka, lumingon siya. At saka, lumakad palayo. Iniwan kami, ako, si Huang Min at ang aming mga anak, sa gitna ng isang bagong simula, sa gitna ng isang bagong buhay, sa gitna ng isang pag-asa na hindi ko akalaing posible. Tiningnan ko ang mga pulseras, tiningnan ang mga sanggol. Tiningnan si Huang Min, ang lalaking nakatayo sa tabi ko, ang lalaking pinili ako, ang lalaking, sa wakas, nasa tabi ko. "Huang Min," sabi ko, boses na pabulong.
Nagawa natin. Nagawa natin. Oo, sabi niya. Hinalikan ang noo ko. Nagawa natin. At hindi na natin kailangang matakot kasi mumiti siya. Kasi nandito tayo. Nandito ang pamilya natin. At yon, hinalikan niya ang mga sanggol. Yon ang pinakamahalaga. Numiti ako. Tiningnan ang mga anak ko. Ang mga anak kong ipinaglaban ko. Ang mga anak kong pinrotektahan ko. Ang mga anak kong mamahalin ko habang buhay. At saka, dahan-dahan, hinawakan ko ang mga pulseras. Hinawakan ang mga gintong pulseras. Ang mga simbolo ng paghingi ng tawad. Ang mga simbolo ng pag-asa. Ang mga simbolo ng isang bagong simula. Bong, sabi ko, boses na pabulong. Boop, ang mga pangalan ninyo. At mamahalin ko kayo, higit sa lahat. Higit sa lahat. Napahinto ako. Tumulo ang luha. Higit sa lahat. 1 taon nang lumipas. Ang sabi nila, ang oras daw ang pinakamagaling na gamot. Pero hindi ako naniniwala noon. Kasi, paano nga naman maghihilom ang sugat na napakalalim? Paano nga naman magiging maayos ang isang bahay na halos magiba na? Pero nakatayo ako ngayon, sa harap ng bintana ng kwarto namin, at pinapanood ang eksyenang hindi ko akalaing makikita ko pa. Nasa harden si Ba Huang. Nakaupo sa maliit na bangkong kahoy, hawak-hawak si Bong. At kumakanta. Ôi, giấc ngủ ngoan, bà yêu cháu lắm. Hindi ko alam kung anong kanta iyon, pero alam kong hindi siya marunong kumanta. Alam kong pilit ang boses niya, minsan pumupiyok. Pero hawak niya si Bong ng buong ingat. Parang may baso siyang hawak na punong-puno hanggang sa labi. At nakangiti siya. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatayo roon. Tinitigan ko lang sila. Si Ba Huang, ang babaeng nagtangkang patayan ng anak ko. Ngayon ay inaakay ang anak ko. Inaawitan ng parangal. Hindi ito pagpapatawad. Hindi pa rin. Pero, siguro, ito na ang tinatawag nilang pagtanggap. Gising ka na pala. Napalingon ako. Nasa pintuan si Huang Men. May dalang 2 baso ng kape. Nakangiti siya. Yung ngiting hindi ko nakikita noon. Yung ngiting, puno ng kapanatagan. Oo, sabi ko. Boses na pabulong. Kanina pa, nilapag niya ang kape sa mesa. At saka, dahan-dahan, lumapit siya sa akin. Inilagay ang kamay sa balikat ko. Alam mo, sabi niya, boses na mahinahon. Tuwing umaga, ganyan siya. Gumigising ng maaga. Inaalagaan ng halaman. Kinakausap ang mga apo. Tiningnan ko siya. Talaga? Oo. Numiti siya. At tuwing nakikita ko siyang ganyan, naalala ko na lahat ng tao kaya pang magbago. Kung gugustuhin lang nila. Pinanood namin ang eksena sa harden. Si Ba Huang, nakangiti, inaalo si Bong na tila may inaantok na. At si Boop, nasa duyan sa tabi, pinagkakawab-kawag ang mga kamay, parang nakikisabay sa kanta. Huang Men, sabi ko, boses na pabulong. Tumingin ako sa kanya. Salamat. Nagtatakang tingin niya sa akin. Bakit ka nagpapasalamat? Dahil hindi ka sumuko. Dahil... Napahinto ako. Nilunok ang emosyon. Dahil pinili mo kaming protektahan. Pinili mong maging ama. Pinili mong maging asawa at... Ngumiti ako. At hindi mo alam kung gaano kahalaga yon sa akin. Tumulo ang luha ko. At saka, dahan-dahan, hinawakan niya ang kamay ko. Tamaan, sabi niya, boses na puno ng pagmamahal. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano maging lalaki. Ikaw ang nagpakita sa akin na hindi kailangang sumunod sa lahat ng sinasabi ng magulang. Na may sarili tayong pamilya. At yon
ang dapat nating ipagtanggol. Hinalikan niya ang noo ko. Mahal kita. Salamat sa hindi mo pagtigil. Napapikit ako. Naramdaman ko ang init ng mga kamay niya. Ang init na hindi ko naramdaman noon. Ang init na parang nagsasabing, sa wakas, may kasama na akong lumalaban. At saka, biglang tumunog ang phone ko. Tiningnan ko ang screen. Tomlin. Sandali, sabi ko, pinunasan ang luha. Si ate, sinagot ko ang tawag. At saka, lumitaw ang mukha ni ate sa screen. Nakang-iti, naka-ponytail, suot ang puting medical coat. Uy, gising na pala kayong dalawa, bate niya. Saan ba ang mga apo ko? Napang-iti ako. Nasa Harden, kasama si Bahwang. Talaga? Nagtaas ang kilay niya. Sige nga, pakita nga. Inikot ko ang phone para makita niya ang eksena sa Harden. At saka, nakita ko ang ngiti ni ate. Yung ngiting bihira kong makita. Yung ngiting totoo. Ang ganda, sabi niya, boses na malambot. Ang ganda ng mga pamangkin ko. Oo nga, sabi ko. At si Bahwang, alam ko, putol niya. Sinabi sa akin ni Huang Min, nagbago na raw siya. Oo, unti-unti. Natahimik si ate. At saka, dahan-dahan sinabi niya, kung nakikita ka lang ni Mama, Thaman, kung nakikita lang niya kung gaano ka katatag, kung gaano mo kinalaban ang lahat, para lang maprotektahan ang mga anak mo. Napahinto siya. Tila nilulunok ang emosyon. Sigurado ako, ipagmamalaki ka niya. Ipagmamalaki ka niya ng sobra. Naramdaman ko ang pag-init ng mga mata ko. Ate, wala kang dapat ikahiya, sabi niya, boses na matatag. Wala kang dapat ipag-alala kasi nandito ako. Nandito ang pamilya mo. At hindi kita iiwan, hindi na ulit. Napang-iti ako. Salamat ate, mahal kita. Mahal din kita. Mumiti siya. Sige na, alagaan mo ang pamilya mo. At sabihin mo kay Bong at Boop na mahal sila ng tita nila. Sasabihin ko. At saka, nag-end ang tawag. Tiningnan ko si Huang Min. Tiningnan ang Harden. Tiningnan ang mga anak ko. Ang mga anak kong lumalaki ng may pagmamahal. Ang mga anak kong hindi ko na kailangang protektahan ng mag-isa. Huang Min, sabi ko, boses na pabulong. Tara na, maghanda na tayo ng hapunan. Ang hapunan, ito na yata ang paborito kong oras ng araw. Hindi dahil sa pagkain, kundi dahil dito, sa mesa. Nagkikita-kita kaming lahat. Nagkukwentuhan, nagtatawanan, at, sa wakas, walang takot. Walang lihim. Walang sakit. Nakaupo ako sa tabi ni Huang Min. Sa harap ko, si Bahwang, hawak-hawak si Boop, pinapakain ng lugaw. Boop, buksan mo naman ang bibig mo, sabi niya, boses na malambing. Kain tayo, apo, masustansya ito. At saka, bumukas ang bibig ni Boop. At saka, muumiti si Bahwang. Yung ngiting totoo. Yung ngiting hindi ko nakikita noon. Ang galing naman ng apo ko, puri niya. Kumain ka pa ng marami para lumaki ka ng malusog. Tiningnan ko si Huang Min. Muumiti siya at saka, dahan-dahan, hinawakan niya ang kamay ko sa ilalim ng mesa. Bahwang, sabi ko, boses na mahinahon. Tumingin siya sa akin. Oo, anak? Kaya naman po, sabi ko, inilapit ang pinggan. Kumain po muna kayo. Ako na ang magpapakain kay Boop. Nagtatakang tingin niya sa akin. At saka, dahan-dahan, numiti. Salamat, anak. Inabot niya sa akin si Boop. At saka, kumuha siya ng pagkain. At saka, kumain. At saka, bigla, may inilapag siyang pagkain sa pinggan ko. Tiningnan ko ito.
Pritong isda, yung paborito ko. Tumingin ako sa kanya. Kumain ka ng marami, Tam-an, sabi niya, boses na mahinahon. Kailangan mo ng lakas kasi... Napahinto siya, tila nag-iisip. Kasi ina ka. At kailangan mong alagaan ang sarili mo para maalagaan mo ang mga anak mo. Natahimik ako. Tiningnan ko ang isda, tiningnan si Bahwang. Ang babaeng dati gusto akong patalsikin. Ang babaeng dati gusto kong patayin ang mga anak ko. Ngayon ay inaalagaan ako. Inaalagaan ang mga apo niya. At saka, dahan-dahan, numiti ako. Salamat, Ma. Tumingin siya sa akin, mga matang puno ng sorpresa. At saka, numiti. Yung ngiting puno ng pasasalamat. Yung ngiting puno ng pag-asa. At saka, tumingin ako sa paligid. Si Huang Min, hawak-hawak si Bong, kinukulit ang bata. Si Ba Huang, kumakain. Paminsan-minsan ay sumisilip kay Boop. At si Boop, natutulog na sa mga bisig ko, payapa, ligtas. At saka, dahan-dahan, naramdaman ko ang isang bagay. Hindi ito ang perpektong pamilya. Hindi ito ang pamilyang walang sugat. Pero, ito ang pamilya ko. Ito ang pamilyang pinaglaban ko. Ito ang pamilyang, sa kabila ng lahat, nanatiling buo. Về ta nói, gia đình là nơi có tình yêu thương. Nhưng tôi học được rằng, gia đình cũng là nơi có những vết thương. Quan trọng không phải là tránh được vết thương, mà là học cách chữa lành. Tiningnan ko ang mga anak ko. Tiningnan ang asawa ko. Tiningnan ang binan ko. Ang babaeng natutong magmahal. Tôi đã từng nghĩ mình yếu đuối, nhưng khi đứng trước nguy cơ mất đi những gì quý giá nhất, tôi nhận ra mình mạnh mẽ hơn tôi tưởng. At saka, dahan-dahan ngumiti ako. Và tôi tin, tình yêu thương, dù phải trải qua bao nhiêu sóng gió, vẫn luôn là điều cuối cùng chiến thắng. Hoàng Minh, sabi ko, boses na pabulong. Tiningnan ko siya. Tiningnan ang mga anak ko. Tiningnan ang pamilyang, sa wakas, buo na. Salalads, sabi ko. Salamat sa lahat. Ngumiti siya. At saka, dahan-dahan, hinalikan ang noo ko. Walang anuman, sabi niya. Mahal kita. Mahal natin ang isa't isa. At yon, tiningnan niya ang mga anak namin. Yon ang pinakamahalaga. At saka, tumawa si Bong. Tumawa si Boop. Tumawa si Bahwang. At saka, tumawa ako. Hindi perpekto, pero, sa wakas, masaya. At yon ang pinakamahalaga. Mga mahal kong tagapakinig. Naririnig ko pa rin ang tawanan ni na Bong at Boop, yung mga halahak na parang kampana na umaalingaw-ngaw sa hapagkainan. Naaamoy ko pa rin ang pritong isda na inilapag ni Bahwang sa pinggan ni Tam-an. At nakikita ko pa rin, hanggang ngayon, yung ngiti ni Bahwang. Yung ngiting totoo, yung ngiting hindi peke, yung ngiting nagsasabing, natuto na akong magmahal. Alam ninyo, habang isinusulat ko ang kwentong ito, may mga gabing tumitigil ako sa keyboard at iniisip ko si Tam-an. Yung gabing natuklasan niyang ang kanyang binan, ang babaeng dapat sana ay pangalawang ina, ang mismong nagplano ng pagkitil sa mga anak niya. Yung gabing hawak niya yung peking resulta ng ultrasound, nanginghinig ang mga kamay, habang pinipilit siyang pumirma sa isang desisyon na sisira sa kanya. Hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko, hanggang saan ba talaga kaya ang isang ina? Hanggang saan ba tayo handang lumaban para sa mga taong mahal natin? At dito ko napagtanto ang isang bagay, yung mga araw na tahimik na nagtitiis si Tam-an, yung mga gabing lumulunok siya ng sama ng loob para lang walang gulo. Akala natin yun ang kahinaan. Pero hindi pala. Yung katahimikan niya, yung pagtitiis niya,
Sandata pala yon para hindi masira ang pamilyang pinangarap niya. Pero may hangganan din pala ang pagtitiis. At yung araw na tumayo siya at sinabing, hindi ko ipapatay ang mga anak ko, yun pala yung pinakamalakas na sandali niya. Kasi may mga pagkakataon na ang tunay na lakas ay hindi sa pagsigaw, kundi sa tahimik na pagtayo. Kahit nanginghinig ang mga tuhod at pagsasabing, hanggang dito na lang ako, hindi na ako lalayo pa. Kasi ganun pala ang buhay, mga kaibigan. Hindi lahat ng laban ay panalo agad. Hindi lahat ng sugat ay gumagaling kaagad. May mga taong darating sa buhay natin na magmamahal sa atin. Pero hindi pala yun yung klaseng pagmamahal na kailangan natin. At may mga taong dapat sana ay nagproprotekta sa atin, pero sila pa pala ang unang susugat. Pero alam ninyo, ang natutunan ko sa kwento ni Tam-an, hindi natatapos ang lahat sa sugat. Kasi may pagpipilian tayo. Pwede tayong manatili sa sakit, o pwede tayong pumili na maghilom. At ang paghilom, hindi ibig sabihin nun na nakalimutan na natin. Ibig sabihin lang nun, pinili nating magpatuloy. Pinili nating mabuhay ng mas maliwanag kaysa kahapon. Ngayon, gusto kitang tanungin, kaibigan. Saan ka ba nakikinig ngayon? Nagluluto ka ba ng hapunan sa kusina? Pauwi ka ba galing trabaho, pagod at wala ng energy? O nakahiga ka ba sa kama? Pinag-iisipan ang mga desisyon na ginawa mo. Yung mga desisyong hindi mo alam kung tama ba o mali. Kung ikaw si Tam-an, yung gabing hinawakan ka sa braso at sinabing, ipapalaglag mo yang mga yan, ano ang gagawin mo? Tatahimik ka ba? O tatayo ka? At para sa mga nakikinig na nakaranas ng katulad na sakit, yung mga pinagkanulo ng dapat sana ay nagmamahal sa kanila. Alam kong mahirap. Alam kong masakit. Pero nandito ako ngayon, sinasabi ko sa'yo, hindi ka nag-iisa. May mga taong handang makinig sa'yo. At higit sa lahat, may lakas ka. Yung lakas na hindi mo pa nakikita sa sarili mo. Pero nandyan, naniniwala ako. Kung naramdaman mo ang kwentong ito, pakishare naman sa mga kaibigan at pamilya mo. Baka may kailangan lang ding marinig ang mensaheng ito ngayon. At huwag kalimutan i-like ang video na ito para malaman kung nandito ka, nakikinig, at naniniwala sa pagbabago. Sana, saan ka man dalhin ang buhay? Sa mga araw na madilim ang lahat? Sa mga gabing tila wala ng pag-asa? Alalahanin mo ang kwento ni Tam-an. Alalahanin mong may pagpipilian ka. At piliin mong manatiling buo. Piliin mong magpatuloy. Piliin mong magmahal. Hindi lang para sa iba, kundi para sa sarili mo. Kasi karapat-dapat ka. Karapat-dapat kang maging masaya. Karapat-dapat kang mabuhay ng buo. Paalam, mga mahal kong tagapakinig. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na kwento. Alagaan ninyo ang sarili ninyo, pisikal man o emosyonal. At tandaan, ang pagmamahal, totoong pagmamahal, ay hindi nananakit. Ang pagmamahal ay nagpapalaya. Ang pagmamahal ay nagpapagaling. At karapat-dapat kang magmahal ng ganon at mahalin ng ganon. Tựa đề chuyện, ang Hardin ng Pahilom, isang ina, 2 anak, at ang tagumpay ng pagmamahal. Câu chuyện được viết lấy cảm hứng từ những mảnh đời có thật ngoài kia, dành tặng tất cả những ai đã và đang trải qua điều tương tự. Mong rằng họ sẽ mạnh mẽ hướng về phía trước, tìm kiếm hạnh phúc của mình. Lưu ý, tất cả các nhân vật và tình huống trong chuyện đã được viết lại hư cấu, không nhằm chỉ trích hay công kích ai. Chuyện được sáng tạo nhằm mục đích giải trí và truyền tải thông điệp tích cực. Khẳng định, đây là một sản phẩm độc nhất, được xây dựng và được biên tập cũng như kiểm duyệt. Bản quyền thuộc về kênh này, xin vui lòng không re-up.